Nhà hàng Tân Hải, ta 17 tuổi ra chiến trường, 18 tuổi đã gia nhập chiến bộ mạnh nhất Bắc Mãng. 10 năm chinh chiến, khắp mình đầy vết sẹo. Trong lịch sử chiến tranh cận đại của chiến bộ đã để lại một dấu ấn đậm nét. Khi ta quyết định giải ngũ, thiếu soái Bắc Mãng là người đầu tiên đứng ra ngăn cản ta, hơn nữa còn nổi giận rất lớn. Thiếu soái Bắc Mãng lại có thể vì một người đầu bếp mà làm lớn chuyện. Xem ra anh nấu ăn thật sự rất giỏi. Đó là đương nhiên. Gia nhập chiến bộ 10 năm, ta đã rèn luyện được một thân bản lĩnh. Cho dù là bát đại thái hệ hay các loại món ăn gia truyền, ta đều có thể làm dễ dàng. Nếu thiếu soái Bắc Mãng trọng dụng anh như vậy, vậy tại sao anh vẫn muốn giải ngũ chứ? Ta mệt rồi, cũng chán rồi. 10 năm qua, ta theo Bắc Mãng quân chinh chiến khắp nơi. Tuy mang đầy vinh dự, nhưng lại như cánh bèo không dễ, lòng không nơi nương tựa. Cho nên ta muốn sống vài ngày cuộc sống của người bình thường. Cơm rau đạm bạc, vui đùa cùng vợ con. Bà cũng thật sự điên rồi. Tuyệt thực 3 ngày chỉ để ép ta gả cho một tên ăn nói bà hoa chích chòe như thế này. Nhìn bộ dạng không kiên nhẫn của người phụ nữ này, cô ta chắc sắp không chịu nổi nữa rồi. Dì nhỏ cũng thật là một người đàn ông phong lưu phóng khoáng như tôi đây. Loại phụ nữ nào mà không tìm được, cần gì phải ép tôi đi xem mắt. Huống hổ tôi đã đi dò hỏi rồi. Người phụ nữ này danh tiếng ở Tân Hải không được tốt cho lắm. Vậy anh thích kiểu phụ nữ như thế nào? Tôi thích tóc ngắn, trên mũi phải có thịt, khuôn mặt phải tròn trịa, ngực lớn mông tròn. Người xưa có nói, phụ nữ như vậy dễ sinh nở. Còn tính cách thì sao? Hoạt bát, tinh nghịch, tốt nhất là còn có chút hài hước. Tôi không thích kiểu người lúc nào cũng tỏ vẻ cao cao tại thượng, cứ như thể người khác nợ mình mấy chục ngàn tệ vậy. Anh, một người phụ nữ như thế này, quá giả tạo. Đồ danh con, tôi còn không trị được cô sao? Vậy anh nhìn nhận hôn nhân như thế nào? Hôn nhân chẳng qua chỉ là đi qua một quy trình, rồi lấy một tờ giấy chứng nhận, mỗi người sống cuộc sống của riêng mình mà thôi. Còn về cái gọi là thiên trường địa cửu, đó chẳng qua là vì không có điều kiện tìm được người tốt hơn, nên đành sống chung cho qua ngày mà thôi. Tôi đã nói như vậy rồi. Nếu cô ta vẫn muốn kết hôn với tôi, trừ khi cô ta là một kẻ ngốc hoàn toàn. Chúng ta kết hôn đi. Cô nói xem, đứa bé trong bụng cô rốt cuộc là được mấy tháng rồi? Anh nghĩ anh rất hài hước sao? Vậy nếu cô không mang thai, tại sao cô lại vội vàng như vậy kết hôn với tôi? Bởi vì chúng ta có hôn ước. Đây là lý do gì chứ? Chỉ cần cô hủy hôn, tôi thề tuyệt đối sẽ không bám giết lấy cô. Sao anh không hủy hôn đi? Chỉ cần anh hủy hôn, tôi sẽ đi ngay lập tức. Hơn nữa còn đưa cho anh một khoản phí chia tay hậu hĩnh. Nếu tôi mà hủy hôn, dì nhỏ hung dữ của tôi có thể phế chân tôi. Được rồi, nếu cô nhất định muốn gả cho tôi, cô phải đồng ý với tôi vài điều kiện. Nếu không, tôi thà mất mạng chứ không chịu. Có gì nói mau đi. Thứ nhất, không được nảy sinh tình cảm với tôi, càng không được dùng sắc dụ dỗ tôi. Tôi là nữ tổng giám đốc xinh đẹp số 1 Tân Hải, trừ khi tôi bị điên mới đi dụ dỗ anh. Tự phong hả? Mỹ nhân rắn rết thì đúng hơn. Thứ hai, sau khi kết hôn, chúng ta có thể ở chung phòng, nhưng không được ngủ chung giường. Anh nằm mơ giữa ban ngày nhiều quá rồi đấy. Cuối cùng, đây là hôn nhân hợp đồng. Cô không được cản trở tôi tự do yêu đương. Một khi tôi tìm được tình yêu đích thực, nhưng thời điểm ly hôn lại chưa chín muồi lắm, cô phải che chắn cho tôi. Tôi không muốn bị người khác hiểu lầm, càng không muốn bị đội cái danh kẻ bạc tình. Anh đúng là đồ cha nam. Sao anh không đi mất mạng đi? Cáo phó, chiến thần Lục Kình Thương đã tử trận, ra ngựa bọc thây. Chiến thần Hoa Quốc Lục Kình Thương đã qua đời rồi. Nếu cô ấy mà biết tôi chính là Lục Kình Thương, hôn sự này còn hủy được không? Vẫn không thể tiễn Tiểu Lục đoạn đường cuối. Thật đáng tiếc quá. Anh quen Lục Kình Thương sao? Sao chỉ là quen biết thôi. Tôi và Tiểu Lục tình như tay chân, thân như anh em ruột. Thuở ấy khi cậu ấy mới đến Bắc Mãng, thích ăn nhất món tôi làm là thịt viên kho tàu. Không ngờ trời ghen ghét anh tài, cậu ấy lại đoản mạnh như vậy. Anh khoác lác vừa thôi. Thủ lĩnh Lục là quốc sĩ vô song đấy. Sao một tên lính quèn như anh có thể quen biết được? So với thủ lĩnh Lục, anh chẳng khác gì đồ vô dụng. Chẳng phải chỉ là một thủ lĩnh ở Bắc Mãng thôi sao? Cần gì phải được cô tâng bốc lên tận trời như vậy? Anh biết gì chứ? Thủ lĩnh Lục đã từng cứu mạng tôi đấy. Thủ lĩnh Lục là người Tân Hải.
Anh ấy không chỉ là niềm tự hào của Hoa Quốc, anh ấy còn là niềm tự hào của Tân Hải. Tôi chỉ nói bâng quơ thôi mà. Sao cô lại kích động thế? Không lẽ cô thầm yêu anh ấy sao? Im miệng. Mang theo giấy tờ, chúng ta đi đến cục dân chính. Gì vậy? Vậy là đã kết hôn rồi. Tôi còn trẻ như vậy đã bước vào nấm mồ hôn nhân rồi. Bảo tôi sau này phải làm sao với những người tình cũ bên ngoài đây? Chẳng phải ngày nào cũng phải lấy nước mắt rửa mặt sao? Đồ cha nam khốn kiếp. Khoan đã. Ở đây có 50.000 tệ. Nếu cô thích cái gì thì cứ mua cái đó. Cứ coi như là tiền sính lễ đi. Cô yên tâm, cho dù chúng ta là kết hôn theo thỏa thuận, tôi cũng sẽ không bạc đãi cô đâu. Số tiền ít ỏi này của anh tôi chẳng thèm. Cầm lấy tiền chuyển ngành của anh để dành cho lần tái hôn của anh mà tiêu đi. Trong này có 5 triệu tệ. Về nhà cùng tôi gặp bà tôi. Cô có ý gì? Ý của cô là muốn tôi làm con rể ở rể sao? Cưới được một tổng giám đốc Mỹ nữ số 1 Tân Hải như tôi đây, làm con rể ở rể có quá đáng lắm sao? Cô tự phong cho mình đấy sao? Những người xuất thân từ Bắc Mãng chúng tôi, ai nấy đều là người có khí phách kiên cường. Bảo tôi ăn bám chẳng khác nào sỉ nhục. 30 vạn huynh đệ Bắc Mãng chúng tôi. Hơn nữa, Lục gia chúng tôi 8 đời độc đinh vẫn đang chờ tôi ghi tên con tôi vào gia phả đây này. Bảo tôi ở rể. Bây giờ chúng ta quay lại ly hôn đi. Nếu hôm nay ly hôn, đợi về nhà bà tôi sẽ lấy ra tôi mất. Tuyệt đối đừng đồng ý. Nếu để dì út biết được, chắc chắn sẽ lập tức chạy đến ngay trong đêm về chân tôi đấy. Được, tôi đồng ý về nhà với anh. Đây chính là căn nhà anh nói sẽ giúp anh thắng ngay vạch xuất phát cuộc đời sao? Tối nay tôi sẽ phải ở đây sao? Đương nhiên rồi. Tôi còn muốn nói cho cô biết một tin tốt nữa. Khi cô vẫn còn than vãn về việc lấy phải một tên đầu bếp, tên đầu bếp này đã chuyển mình lột xác, trở thành hộ dân được đền bù giải tỏa. Vậy thì tôi mới là người trèo cao rồi. Tôi nói thật cho cô biết nhé. Cái căn nhà này của tôi đây, nếu bên nhà phát triển không bồi thường cho tôi cả chục triệu, tôi sẽ thối rữa trong căn nhà này luôn. Tôi sẽ làm hộ dân cố thủ cả đời. Tổng giám đốc tập đoàn Quân Thịnh. Đừng khách sáo, cứ tự nhiên ngồi đi. Chỗ anh có chỗ nào để đặt chân không vậy? Đừng thấy căn phòng này tồi tàn. Trong phòng này cái gì cũng có. Trong nhà vệ sinh có nước nóng. Cô đi tắm trước đi, tôi đi dọn giường. Ông trời ơi, lấy mạng tôi đi. Tắm xong nhanh vậy sao? Nóng lòng động phòng sao? Tình trạng nhà vệ sinh của anh tôi thật sự không thể tắm được. Coi như anh còn chút lương tâm, biết thân biết phận ngủ dưới đất. Muốn ngủ trên chiếc giường lớn của tôi sao? Cô mơ đẹp quá. Cái đệm dưới đất là trải cho cô đấy. Anh không biết tôi là con gái sao? Tôi còn là người bệnh nữa này. Trước đây, khi tôi chinh chiến, lưng tôi đã bị thương. Bác sĩ bảo tôi nên ngủ giường mềm nhiều, tốt cho lưng. Người như cô, ngày nào cũng ngồi văn phòng, nên ngủ giường cứng, tốt cho lưng. Tên đầu bếp khốn nạn nhà anh còn ra trận lấy mạng địch nữa sao? Tôi cho anh 3 giây, lập tức cút ra đây cho tôi. Nếu không, tôi sẽ khiến anh cả đời này không thể làm đàn ông được nữa. Anh chính là Lục Vô Vi sao? Anh là hộ hoa sứ giả của cô ấy sao? Hay anh là bạn trai cũ vẫn còn vương vấn tình cảm của cô ấy? Tô Nhược Tuyết, tối nay cô ấy có ở chỗ anh không? Đúng vậy, cô ấy vừa tắm xong và chuẩn bị nằm xuống. Chúng tôi sắp động phòng rồi. Anh dám động vào cô ấy một cái, Lục gia 8 đời độc đinh tối nay sẽ bị tuyệt tự. Tuyết Bảo, em ra đây một lát. Ai cho anh dùng cái cách gọi kinh tởm đó để gọi tôi hả?
Nhược Tuyết, anh ta, em quen anh ta sao? Tô Duệ, con nuôi của bố tôi. Hóa ra là anh vợ sao? Hân hạnh. Tuyết Bảo, sao em không nói sớm? Còn không mau vào trong phòng lấy trà phổ nhĩ thượng hạng của tôi, pha cho anh vợ đi. Nhược Tuyết, chỉ cần em nói một câu, tôi lập tức phế tên nhóc này. Thôi đi, sau này trước mặt người ngoài đừng có động tay động chân. Nhược Tuyết, người ngoài. Anh vợ, với sự hiểu biết của tôi về Tuyết Bảo, chén trà nóng này anh không uống được đâu. Mau về tắm rửa rồi đi ngủ đi, đừng làm phiền chúng tôi. Động phòng. Đúng rồi, trên răng anh có dính cọng hẹ kia. Thằng nhóc, dám chơi trò cướp với tao sao? Phải không? Có giỏi thì mày xuống đây cho tao. Xuống đây. Để tôi tự giới thiệu lại một chút. Tại hạ Tô Duệ, người Tân Hải gọi là Lãnh Diện Diên Vương. Anh đang dọa tôi đấy sao? Anh có biết không, dọa mất mạng người là phải đền mạng đấy. Đền mạng? Mày có tin không? Chỉ cần tao nói một lời, bọn họ sẽ tranh nhau viết di chúc, nguyện vì lão đại, sông pha dầu sôi lửa bỏng, không từ nan bất cứ điều gì. Đừng có được nước lấn tới, nếu không tối nay tao... Anh nói tiếp đi. Tao biết mày có chút quan hệ với Tô gia, nhưng mày và Nhược Tuyết căn bản là không thể nào. Anh có biết chúng tôi đã đăng ký kết hôn rồi không? Qua đêm nay sẽ không có ai biết nữa. Xem ra Tô gia muốn hủy hôn không chỉ có một mình Tuyết Bảo. Anh là người mà cha của Tuyết Bảo phái đến sao? Thằng nhóc, hãy thực tế một chút đi. Thân phận địa vị giữa hai người quá chênh lệch, hoàn cảnh gia đình giữa hai người khoảng cách quá lớn. Hai người định trước không thể đến với nhau. Muốn cưới tiểu thư nhà tao, mày không xứng. Anh vợ, anh thật sự đã nói đúng ý của tôi rồi. Tôi đã nhấn mạnh đi nhấn mạnh lại với Tuyết Bảo rằng chí của tôi không nằm ở tình cảm nam nữ, chỉ chờ một lần tung cánh ngao du bốn phương, sao có thể bị giam cầm trong một vũng nước giếng. Nhưng Tuyết Bảo cô ấy khóc lóc đòi gả cho tôi. Tôi không cưới, cô ấy sẽ tìm đến sự mất mạng. Chúng tôi kết hôn hoàn toàn là vì chủ nghĩa nhân đạo. Sao mà mày lại trở thành con thiên nga ngao du trời đất, còn đường đường là viên ngọc quý trên tay Tô gia lại thành con cóc dưới đáy giếng rồi. Mày chỉ là một tên đầu bếp rách dưới 10 năm ở Bắc Mãng. Mày lấy đâu ra lắm chuyện thế? Khốn nạn, có biết điều không hả? Đồ khốn nhà mày, có thấy phiền không? Gọi hoài, gọi cái đầu nhà mày chứ mà gọi hoài. Alo. Gì cơ? Bắc Mãng chúng ta 8 đại chiến thần át chủ bài và 5.000 huynh đệ sắp đến uống rượu mừng của tôi, còn muốn náo động phòng nữa. Ngay cả thiếu soái Bắc Mãng Long Phi đích thân đến rồi. Không cần thiết phải làm rầm rộ như vậy. Các người không phải vừa mới tham gia xong lễ trao huân chương ở thủ đô sao? Tối hôm qua không phải vừa mới ăn xong tiệc tối sao? Chém gió, mày cứ tiếp tục chém đến mất mạng đi. Nếu bận thì không cần phải như vậy. Cái gì? Tiệc cưới của lão đại ca này mà cậu không đến thì không được ấy hả? Chúng ta đều là anh em. Các cậu đã đến Tân Hải rồi sao? Chỉ còn 10 phút nữa là đến. Các cậu nói là đến liền, tại sao không báo trước cho tôi một tiếng chứ? Tôi chưa chuẩn bị gì cả. Anh vợ, anh cũng nghe thấy rồi đấy. Mấy người anh em đơn vị cũ của tôi sắp đến uống rượu mừng. Nếu như họ mà đụng độ với đám đàn em của anh, khó tránh khỏi sẽ gây ra xung đột không cần thiết. Anh xem, chúng ta là người thân quen cả. Hay là anh xem xét, anh hôm khác hãy đến. Tao khinh 8 đại chiến thần át chủ bài của Bắc Mãng đến uống rượu mừng của mày, náo động phòng của mày,
Long Phi, thiếu soái mới nhậm chức của Bắc Mãng, một vị thống soái chiến bộ, có địa vị và quyền lực cao như vậy, lại đến uống rượu mừng của một thằng đầu bếp rách nát như mày sao? Sao mày không nói luôn là Lục Kình Thương sắp từ trong quan tài bỏ ra để uống rượu mừng của mày đi. Mày chém gió còn không biết cách chém cho ra hồn. Mày bảo tiểu thư phải bầu bạn suốt đời. Với một người đàn ông như mày, đừng nói là lão gia không đồng ý, tao đây là người đầu tiên không đồng ý. Anh vợ, nếu đám anh em của tôi đến thấy anh ức hiếp tôi như thế này, chuyện này sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Thằng khốn nạn. Cứng miệng. 10 phút. Tao cho mày 10 phút. Nếu đám anh em của mày không đến, tao sẽ vặn đầu mày xuống rồi đá như đá bóng. Thằng nhóc, nếu tao là mày đã sớm thu dọn đồ đạc cút khỏi Tân Hải rồi, cả đời không quay lại nữa. Tôi đã nói rồi, là Tô Nhược Tuyết nhất quyết muốn gả cho tôi. Sao mà là một con thiên nga trắng thuần khiết lương thiện cũng là sai sao? Được nước lấn tới, anh em xử lý hắn ta. Anh em tôi đến rồi. Tiểu Phi, đây này. Anh. Long Phi tướng quân lùn, 12 đồng 5 hào, còn bớt cả số lẻ. Anh là người gì vậy? Xin lỗi chú nhé. Không làm chủ gia đình, không biết gạo củi dầu muối đắt đỏ, xin lượng thứ. Đi thong thả nhé chú. Đây chính là thiếu soái Bắc Mãng mà mày nói. Thiếu soái Long Phi đó sao? Đúng vậy. Người vừa nói chuyện lúc nãy chính là Long Phi. Hai người bên cạnh anh ta đều là phó tướng của anh ta. Anh đừng thấy họ là phó tướng, nhưng họ cũng đều là chiến tướng hàng đầu của Bắc Mãng đấy. Ba cái tên xấu xí dị hợm này mà mày nói là đây thiếu soái Long Phi sao? Hắn ta trông còn chẳng bằng mày nữa. Tôi khẳng định, tôi quen anh ta đã 10 năm rồi. Cho dù anh ta có hóa thành cho bụi, tôi cũng nhận ra anh ta. Anh ta chỉ là hơi lùn một chút, đi giày vào cũng chỉ hơn 1m7 thôi. Nhưng ở Bắc Mãng, sức chiến đấu của anh ta chỉ đứng sau linh hồn của Bắc Mãng, Lục Kình Thương. Anh ta là người xứng đáng, là nhân vật số 2. Người ta gọi là tướng quân lùn. Lục Vô Vi, anh đang sỉ nhục chỉ số thông minh của lão tử sao? Được rồi, anh vợ, tôi giới thiệu với anh một chút những huyền thoại Bắc Mãng này. Đây cũng là để anh được thơm lây tôi đấy. Nếu là bình thường, anh căn bản không có tư cách để chào hỏi họ đâu. Ai muốn chào hỏi cái đám vô danh tiểu tốt vớ vẩn này chứ? Nào, Long Phi, phó tướng của anh lúc nãy không phải đã gọi điện cho tôi nói rằng 5.000 anh em đều sẽ đến uống rượu mừng của tôi sao? Sao mà chỉ có 3 người các anh đến thôi vậy? Anh, nếu 5.000 người đều đến, cảnh tượng này ghê gớm lớn. Giới cấp cao Tân Hải sẽ không ngồi yên được đâu. Anh vợ, anh nghe thấy chưa? Long thiếu người ta là đang nghĩ cho Tân Hải chúng ta đấy. Nếu tất cả mọi người đều đến, giao thông ở Tân Hải này có lẽ sẽ tê liệt mất. Hôm nay, cho dù hắn có gọi 5.000 quân Bắc Mãng đến thật, lão tử cũng phải lấy mạng hắn. Anh vợ, tuyệt đối đừng kích động, nếu không thì hậu quả khôn lường đấy. Cút, ra tay đi. Mày thử động xem. Cầm một khẩu súng mà cũng muốn uy hiếp tao sao? Mày quá xem thường lãnh diện Diêm Vương rồi đấy. Khẩu súng này của mày có mấy viên đạn có thể lấy mạng hết tất cả chúng ta không? Đừng quan tâm đến tôi, ra tay. Anh, đừng trách tôi, là hắn ép tôi. Thả đại ca của chúng tôi ra, đừng nổ súng. Bắc Mãng chiến bộ toàn thể xuất hiện. Đã sớm biết các người đến rồi. Anh em, lâu rồi không gặp. Hù dọa ai đấy? Bắc Mãng chiến bộ đâu? Toàn thể có mặt, nghiêm. Cựu tiểu đội trưởng tân hôn vui vẻ. Chúc cựu tiểu đội trưởng tân hôn vui vẻ. Già rồi, không chịu nổi mấy cảnh này. Anh vừa nói, cho dù 5.000 bộ hạ của ta đều đến đây, cũng phải lấy mạng ta sao?
Lại đây, cầm súng. Cho anh một cơ hội. Chỉ sợ anh không dám thôi. Thiếu soái, xin lỗi. 15 năm trước, cha tôi trong một trận chiến đấu bảo vệ biên giới đã hy sinh vì nước. Sao, anh muốn làm cha ta sao? Không dám. Tôi không dám. Tôi không dám. Không dám. Không dám. Không dám. Tối nay anh định tạ tội thế nào đây? Được rồi Tiểu Phi, cái uy phong thiếu soái Bắc Mãng này của cậu vẫn chưa phô trương đủ sao? Cậu thật sự định đánh mất mạng anh vợ của tôi sao? Được, nể mặt cựu tiểu đội trưởng một chút. Thu đội. Vâng. Đi đều bước. Hắn thật sự muốn đánh mất mạng tôi. Anh, có chuyện gì phiền phức thì gọi cho tôi. Bọn người ở nước ngoài ấy thấy người Bắc Mãng chúng ta đều phải đi đường vòng. Tôi rất muốn biết trong nước có kẻ nào không biết điều, dám chọc giận người từ Bắc Mãng chúng ta đi ra. Tao Lục Vô Vi 10 năm chinh chiến, thân kinh bách chiến, ngoại trừ cái thứ không biết điều đó ra, còn ai dám chọc giận ta? Bảo trọng nhé. Bảo trọng. Đi. Anh vợ, anh nợ tôi một mạng đấy. Nếu không phải nhờ tôi, bọn họ thật sự muốn lấy mạng anh. Nhưng anh yên tâm, anh là anh vợ của tôi. Chuyện xấu hổ tối nay, nhanh đỡ tôi dậy. Tê hết rồi. Nhưng anh yên tâm nhé, anh là anh vợ của tôi. Chuyện xấu hổ tối nay của anh, tôi tuyệt đối sẽ không đi ra ngoài rêu rao khắp nơi đâu. Tôi cảm ơn cậu nhé. Cút đi, tôi phải nhanh chóng quay về động phòng đây. Chuyển lạnh xuống. Khu vực giải tỏa phải ngừng thi công toàn bộ. Tiểu thư ngủ nông sợ ồn ào. Tập đoàn Quân Thịnh, trước tiên đưa anh đi làm quen với nghiệp vụ của tập đoàn. Sau này bộ phận ăn uống sẽ do anh quản lý. Trước đó bà cụ có nói, gần đây cô liên tục gặp tai nạn, lo lắng có kẻ giở trò sau lưng. Vậy đi, cô cho tôi quyền lực lớn hơn trong công ty, mở một cửa sau để tiện cho tôi tham ô nhận hối lộ. Với lại, nói nhầm, để tiện cho tôi điều tra sự việc. Anh là một tên đầu bếp mà cũng biết điều tra chuyện này sao? Cô nghĩ 10 năm tôi ở Bắc Mãng là ăn chơi vô ích sao? Không nói gì khác, ngay cả Lục Kình Thương khi hành quân đánh trận cũng thường xuyên tìm tôi học hỏi kinh nghiệm. Anh ta còn thường xuyên khen tôi là trí đa tinh của Bắc Mãng đấy. Chỉ với anh. Thẩm Vân Triều, thiếu gia Thẩm gia. Tên ẻo là kia là đến tìm cô sao? Tôi dám chắc chắn, mấy lần trước cô gặp tai nạn, hắn chính là kẻ đứng sau giật dây. Anh có bằng chứng gì không? Xét về khí chất, xét về gu ăn mặc, hắn miễn cưỡng có thể trở thành tình địch của tôi, cho nên tôi phải bôi nhọ hắn. Nhược Tuyết, lâu rồi không gặp, vô cùng nhớ nhung. Xin tự giới thiệu một chút, tôi tên là Thẩm Vân Triều, đích trưởng tử nhà họ Thẩm ở Tân Hải. Tốt nghiệp Đại học Harvard, Mỹ. Hơn nữa còn lấy được bằng tiến sĩ kinh tế học. Hiện tại là tổng giám đốc điều hành tập đoàn Thẩm Thị. Lục Vô Vi, tổng giám đốc đầu bếp tập đoàn Quân Thịnh. Trai bao được tổng giám đốc của tập đoàn Quân Thịnh bao nuôi. Trai bao được bao nuôi. Nói khùng nói điên, cứ nói là kết hôn lần đầu là được, sao phải bày vẽ như vậy? Bao nuôi trai bao, không phải là người phụ nữ lòng dạ rắn rết máu lạnh sao? Không phải nói cô ghét đàn ông sao? Hóa ra chỉ lừa dối một mình tôi. Hóa ra Tô tổng lại thích kiểu này sao? Đúng vậy, Thẩm công tử. Nhưng tên trai bao này không phải ai muốn làm là làm được đâu. Cha tôi đã từng nói, chỉ cần chiếm được Tô Nhược Tuyết, toàn bộ tập đoàn Thẩm Thị sẽ là của tôi. Tôi đường đường là đại thiếu gia nhà họ Thẩm, làm sao có thể thua một tên trai bao được chứ? Thẩm công tử, anh sao vậy? Hóa ra cậu là dựa vào mối quan hệ này mới vào được Quân Thịnh sao? Vậy thì cậu phải làm việc chăm chỉ đấy. Tô tổng của chúng ta nổi tiếng là thưởng phạt phân minh, không chiều chuộng thói xấu của bất kỳ ai. Thẩm công tử, anh không làm trai bao, không biết nỗi khổ khi làm trai bao đâu. Tôi đang làm rất tốt mà. Mỗi ngày tôi tập 800 cái xì quát. Nào là nhân sâm, nhung hưu,
mỗi ngày đều phải ăn 10 mấy cân. Tóm lại là một câu, cái gì bổ thì ăn cái đó. Vô liêm sỉ. Anh thật kinh tởm. Sao anh không ăn cho mất mạng đi? Tô tổng, đợi tôi với. Thằng nhóc, tao nói thẳng luôn nhé. Tao đến Quân Thịnh tiếp cận Tô Nhược Tuyết chính là để chia gia sản của cô ta. Nếu mày dám phá chuyện tốt của tao, tao lấy mạng mày. Thiếu gia, thằng nhóc này dám cướp lời thoại của ngài. Điều tra thân thế của nó đi. Nếu không có bối cảnh gì, dìm nó xuống biển. Nếu có bối cảnh thì sao, cũng dìm luôn. Sát khí của tao đã viết rõ trên mặt rồi. Mày mù sao? Thằng nhóc, đừng đắc ý vội. Năm đó Tô Nhược Tuyết bị bắt cóc, chính là chiến thần huyền thoại Lục Kình Thương đã cứu. Ở Tân Hải, ai mà không biết Tô Nhược Tuyết là người hâm mộ cuồng nhiệt của Lục Kình Thương. Nếu tao tặng cô ta một tấm vé đến gặp ân nhân cứu mạng lần cuối, cô ta sao có thể không cảm động đến mất mạng, lập tức lao vào lòng tao chứ. Thiếu gia, lần này ngài đã được nhờ ánh sáng cho cốt của Lục Kình Thương, biết đâu ngài có thể nhân cơ hội ở buổi truy điệu thừa cơ mà chen vào, thành công nắm tay nữ thần Tô tổng. Đi thôi. Thật là khí phách quá. Phải rồi, Tô tổng, cái tên ẻo lả vừa nãy nói với tôi, hắn ta theo đuổi cô chính là để chia tài sản của cô, để thực hiện bước nhảy vọt giai cấp. Hắn ta còn cảnh cáo tôi rằng nếu tôi dám phá chuyện tốt của hắn sẽ dìm tôi xuống biển. Sao cô không bày tỏ thái độ gì đi, quan tâm tôi một chút đi chứ. Quan tâm anh, cái đồ vô lương tâm này sao? Dù sao thì chúng ta sớm muộn gì cũng ly hôn. Anh còn đến đây làm gì? Anh đúng là một cái thứ phiền phức dai dẳng, âm hồn bất tán. Tô tổng, thật ra lần này tôi đến Quân Thịnh là muốn hỏi Tô tổng vài điều về công việc. Nói đi. Tối qua, công trình giải tỏa ở khu Hạnh Phúc Lý đột nhiên bị yêu cầu dừng lại. Tôi đến đây là muốn hỏi, tại sao lại bị dừng? Công trình ở Hạnh Phúc Lý không có tại sao. Tôi thấy quá ồn ào. Nếu anh không đồng ý, có thể rút lui. Dự án giải tỏa lần này, mặc dù do Quân Thịnh chủ trì, nhưng về mọi mặt cũng có 5-6 công ty hợp tác. Nhà họ Thẩm chúng tôi là một trong số đó. Tô tổng, phải đưa ra một lời giải thích chứ. Toàn bộ việc di rời là do Quân Thịnh đàm phán với bên chính quyền, đất đai cũng là do Quân Thịnh bỏ vốn ra mua, ngay cả công việc giải tỏa cũng do Quân Thịnh phụ trách. Quân Thịnh yêu cầu dừng thì có sao? Thiệt hại tính lên đầu anh sao? Hay là để mấy tên dựa vào quan hệ chen chân vào đây, đám cá thối tôm hôi đó gánh chịu? Công tử Thẩm, đều tại tôi, chuyện mới thành ra thế này. Tối hôm qua, Tô tổng cứ đòi đến nhà tôi ngủ qua đêm, mà nhà tôi lại nằm ngay trong khu giải tỏa đó. Cậu biết đấy, Tô tổng ngủ không sâu giấc. Hơn nữa, tối hôm qua chúng tôi đã lăn lộn cả đêm, nên mới gọi điện bảo họ dừng công việc lại. Tô Nhược Tuyết, tao theo đuổi mày 5 năm, ngay cả ăn riêng một bữa cũng không chịu, vậy mà lại cùng một tên trai bao ngày đêm ca hát vui vẻ. Mày đừng có đắc ý. Nhìn xem đây là cái gì. Tô tổng, về chuyện cũ giữa cô và Lục Kình Thương tướng quân, tôi cũng hiểu rõ đôi chút, để cô không phải hối tiếc. Tôi đã tốn rất nhiều tâm tư mới giúp cô kiếm được một tấm vé thông hành dự lễ truy điệu của Lục tướng quân. Tấm vé này trên chợ đen đã bị đẩy giá lên tới 10 triệu một tấm. 2 ngày nữa có khi bị đẩy lên 100 triệu. Không phải là không thể, đây thật sự là vé thông hành dự lễ truy điệu của Lục tướng quân sao? Tô tổng, tấm vé này là giả. Nếu cô cầm tấm vé này đi, sớm muộn gì cũng bị quân Bắc Mãng đánh cho tơi bời. Nhóc con, nếu mày còn dám nói bậy, tao xé rách mồm mày ra. Xé đi. Tôi còn mong anh xé rách mồm hắn ta ra đấy. Mày có xé rách mồm tao ra thì cũng không thay đổi được sự thật. Tấm vé của mày chính là giả. Mày là tên đầu bếp thối tha thì hiểu cái gì? Tô tổng, tấm vé này là do ông nội tôi lấy được từ tay đám cựu thuộc hạ ở chiến bộ Tân Hải, tuyệt đối không thể là giả được. Cô phải tin tôi. Tôi nói nó là giả thì nó là giả, dù Thiên Vương lão tử có đến, nó cũng không thể thành thật được. Tôi thấy quân Bắc Mãng ấy chính là lấy số tiền giấy định đốt trên mộ cho Lục Kình Thương mang đến cho ông nội anh đấy. Mày có thể ngậm cái mồm thối của mày lại không? Tiểu Tuyết, hắn dám hung dữ với tôi. Lục Vô Vi, những gì anh nói rốt cuộc là thật hay giả? Tôi thật sự rất cần tấm vé thông hành này. Đương nhiên là thật rồi. Tôi là một đầu bếp ở Bắc Mãng. Trong vòng vài phút,
kiếm được cả 1.800 tấm. Chuyện đó chỉ là chuyện nhỏ, mày khoác lác cái gì? Lễ truy điệu của Lục tướng quân ở Bắc Mãng thì cũng phải là cấp bậc cao mới có thể tham gia. Mày là một thằng đầu bếp thối mà lại có thể kiếm được nhiều vé như vậy sao? Hắn nói không sai, anh là một đầu bếp. Thật sự có thể kiếm được vé thông hành sao? Cô vẫn không tin tôi sao? Tôi xuống lầu gọi điện đây. Nếu mày mà kiếm được vé thông hành, tao đây sẽ ngay lập tức ăn hết cái bàn này. Cậu bắt tôi phải đợi hơn nửa tiếng. Nếu chuyện này xảy ra trên chiến trường, làm lỡ mất cơ hội chiến đấu, tôi sẽ bắn cậu trước. Anh ơi, tôi thật sự không ngờ đi xe điện nhỏ mà cũng có thể kẹt xe đến mức này. Biết thế tôi đã lái trực thăng đến rồi. Được rồi, số lượng đúng chứ? Không thiếu chứ? Không thiếu 1.000 tấm. Tôi đã đếm từng tấm một, không thiếu một tấm nào cả. Đúng rồi, anh cần nhiều vé thông hành như vậy để làm gì? Chẳng phải tôi sắp sửa chính thức bước chân vào giới kinh doanh rồi sao? Tôi nghĩ rằng mình mới chân ướt chân ráo đến, ít nhất cũng phải tặng đồng nghiệp chút quà gặp mặt chứ. Nhưng tôi nghĩ đi nghĩ lại, tôi cũng chẳng có gì đáng giá để làm quà tặng quý giá cả. Nên tôi nghĩ chỉ bằng cứ để họ xem một màn pháo hoa miễn phí. Màn pháo hoa trong lễ truy điệu không có sắp xếp màn pháo hoa sao? Loại mà mỗi phát bắn tốn 1.000 ấy. Không có. Trong bầu không khí nặng nề và u ám như vậy, xem pháo hoa làm gì chứ? Cậu đi chào hỏi Tân Hải một tiếng, cứ nói rằng Lục tướng quân lúc sinh thời rất thích xem pháo hoa. Lý do tôi cũng đã nghĩ sẵn cho cậu rồi. Lục tướng quân là người đã đi qua khói lửa chiến tranh. Xem pháo hoa là để luôn tự nhắc nhở bản thân rằng sở dĩ đất nước này được hòa bình là bởi vì ở những nơi mà mọi người không thấy, luôn có người gục ngã trong mưa bom bão đạn. Trong thế giới của gió và lửa, họ vẫn hướng về đất nước. Họ là những chiến binh cô độc, là những người đi ngược dòng. Nếu Lục tướng quân không được thấy pháo hoa, ngày ấy sẽ mất không nhắm mắt. Thôi đi, cậu khóc cái gì mà khóc? Thật là mất mặt. Ai khóc đâu, chỉ là bị bụi bay vào mắt thôi. Đúng rồi, tôi còn quên chưa nói với cậu một chuyện. Hãy hủy bỏ vé thông hành của nhà họ Thẩm ở Tân Hải đi. Cứ nói rằng Lục tướng quân và người họ Thẩm không hợp tuổi nhau. Vâng. Kính thưa quý vị, đây chính là tổng giám đốc mới của công ty chúng ta, tổng giám đốc bộ phận ẩm thực. Mọi người hãy vỗ tay chào mừng. Chuyện này không phải ý của tôi đâu, là ý của bà đấy. Bà ấy cứ nhất quyết phải tổ chức lễ chào mừng. Xin mời nói vài lời. Xin chào mọi người, tôi tên là Lục Vô Vi. Tôi là tổng giám đốc mới nhậm chức của công ty, phụ trách bộ phận ẩm thực. Mới đến đây, tôi cũng không biết mọi người thích gì, nhưng mà xét thấy mọi người đều là người trong ngành ăn uống, nên tôi đã tự ý nhờ vả quan hệ tìm bác Mãng Quân xin được vài tấm giấy thông hành. Thật hay giả vậy? Giấy thông hành này chẳng phải tổng cộng chỉ có hơn 20 tấm thôi sao? Chúng ta ở đây cộng thêm nhà bếp, trước sau tổng cộng có đến hơn 200 người lận đó. Lát nữa chúng ta lập đội cùng nhau đi tiễn Lục tướng quân đoạn đường cuối, tiện thể ăn một bữa tiệc của bác Mãng Quân, xem có thể học hỏi được những lý thuyết nấu nướng tiên tiến nào không. Quan mới nhậm chức, mặc kệ là thật hay giả cũng phải nể mặt lãnh đạo chứ. Tôi và Tô tổng ở trên đợi nãy giờ, chẳng phải nói là đi lấy vé thông hành rồi sao? Sao lại trốn ở đây? Vài tấm vé giả đã mua chuộc được lũ đầu bếp thối tha các người rồi sao? Động não chút đi. Lễ truy điệu của Lục tướng quân cũng là nơi mà hạng người thấp kém như các người có thể đến sao? Tô tổng, sao cô lại đến đây? Chuyện này là sao? Tô tổng, người mới đến là tổng giám đốc bộ phận ăn uống. Anh ta nói có thể kiếm được vài trăm tấm giấy thông hành dự lễ truy điệu của Lục tướng quân, nói muốn mời chúng tôi bộ phận ăn uống đi ăn tiệc. Anh chỉ giỏi bày ra mấy trò vặt vãnh này, kiếm vé giả để lừa gạt người khác, lại còn vài trăm tấm. Anh nghĩ lễ truy điệu của Lục tướng quân là chợ rau sao mà ai cũng có thể đến? Ngay cả tôi cũng phải tốn rất nhiều tiền mới kiếm được một tấm như thế này. Một lũ đầu óc heo. Chúng ta cứ nói xem là liệu có khả năng nào vé trong tay họ là thật, còn tấm vé trong tay anh mới là giả không?
Thật sao? Dạ sao? Thử một cái là biết ngay thôi. Anh không biết. Trên giấy thông hành thật có mã quý giờ chống giả sao? Dùng điện thoại quét là biết ngay. Anh không nói, tôi còn quên mất chuyện này đấy. Làm giả cũng khá giống đấy, ngay cả mã quý giờ cũng có. Sao có thể chứ? Hóa ra là thật. Thật sao? Đây là thật. Thẩm công tử, anh cũng thử quét tấm vé trong tay mình xem. Mã QR đã hết hạn. Tấm vé mua với giá cao, hóa ra lại là giả. Tôi nghĩ Thẩm công tử có lẽ đã gặp phải phe vé chợ đen vô lương tâm rồi. Thẩm công tử, trò vặt vãnh này của tôi diễn cũng được chứ. Mọi người giải tán đi, mau đi làm việc đi. Thẩm công tử, nếu không có chuyện gì thì về trước đi. Tên nhóc, ta thừa nhận cậu có chút bản lĩnh, nhưng đừng tưởng rằng như vậy là cậu thắng chắc. Huynh đệ của ta sắp quay lại rồi. Đợi đến lễ truy điệu, chúng ta sẽ phân định thắng thua. Tên nhóc, cậu không phải mục tiêu của chúng ta. Khuyên cậu đừng xen vào chuyện bao đồng. Bây giờ chạy vẫn còn kịp. Chúng tôi đã kết hôn rồi. Nếu cô ấy mất mạng, người khác sẽ nói tôi khắc vợ đấy. Được nước lấn tới. Cậu có biết chúng ta là ai không? Chẳng phải là Tham Lang Điện sao? Tôi cho các người một cơ hội. Các người nói ra kẻ đứng sau là ai, tôi sẽ tha cho các người một mạng. Dù sao thì điện chủ của các người đến đây. Bây giờ gặp tôi cũng đã quỳ xuống cầu xin tha thứ rồi. Ăn nói ngông cuồng, xử hắn cho ta. Nói cho tôi biết ai đã ra lệnh treo thưởng. Cậu đừng hòng, chúng ta có đạo đức nghề nghiệp. Cậu, anh là quỷ dữ sao? Người ta còn chưa nói hết lời mà. Anh không sao chứ? Không bị thương chứ? Mau để tôi xem nào. Không ngờ cô lại lo lắng cho tôi như vậy. Nhưng nam nữ thụ thụ bất thân, không được nhân cơ hội chiếm tiện nghi của tôi. Đâu đấy, anh đúng là lòng tốt lại bị coi là lòng lang dạ sói. Nhưng không ngờ thân thủ của anh cũng không tệ. Tiểu thư, tiểu thư, cô sao rồi? Không sao chứ? Nếu cô xảy ra chuyện, cha nuôi sẽ lấy mạng tôi mất. Cảm ơn nhé, lần này may mà có cậu. Đánh đại ca của chúng tôi làm gì? Trước khi kết hôn, sinh tử của cô ấy tôi không quản được. Anh muốn bảo vệ thế nào, đó là chuyện của anh, không liên quan gì đến tôi. Bây giờ chúng tôi đã kết hôn rồi, cô ấy là vợ tôi. Nếu cô ấy mất mạng, tôi đây gọi là mất vợ. Phải mặc đồ tang giữ linh cữu đấy. Đánh hay lắm, cậu ấy nói đúng. Là do tôi thất trách. Cậu định xử lý những người này thế nào? Có cần báo cảnh sát không? Trên người bọn chúng có mùi máu tanh. Hiểu rồi, chúng tôi đi trước đây. Lễ truy điệu sắp bắt đầu rồi. Đúng rồi, sau khi lễ truy điệu kết thúc, tôi muốn biết bọn chúng là do ai phái tới. Những tên này vẫn như trước, đánh cho một trận rồi tống ra bờ biển. Lần này tốt nhất đừng để bọn họ mở miệng nữa. Lấy mạng người mà, không hề chớp mắt. Lấy mạng người quyết đoán như vậy, ta thật sự nghi ngờ hắn ở Bắc Mãng rốt cuộc có thật sự là đầu bếp hay không. Thiếu gia Thẩm, cậu đừng nói là trà trộn vào đây bằng vé giả đấy nhé. Nếu thật là như vậy, vậy cậu phải khiêm tốn một chút. Nếu không lát nữa gặp phải Bắc Mãng kiểm tra vé, thế nào cũng đánh cho cậu thành đầu heo. Cái miệng của cậu ấy, ăn nói cho cẩn thận vào. Cái gì mà vé giả? Vé của tôi là vé thật đấy. Chỉ có điều là bên Bắc Mãng đã hủy rồi thôi. Ra là thế, tôi hiểu rồi. Cậu trà trộn vào đây bằng vé đã hủy. Cậu đừng có ăn nói lung tung. Cậu tưởng người của Bắc Mãng ở cửa chỉ để trưng thôi sao? Tô tổng, cô xem người kia là ai vậy? Đỗ Tiên Đông, chỉ huy Bắc Mãng. Tôi còn tưởng ai, hóa ra là Đỗ Tiên Đông. Cậu nhóc, nếu tôi đoán không sai, sở dĩ cậu có thể gọi được tên của anh ta, chắc là đã xem chương trình phỏng vấn độc quyền của anh ta trên TV rồi nhỉ? Anh ta thậm chí còn không phải là chiến thần. Tôi việc gì phải để ý đến anh ta? Khẩu khí lớn thật. Người không biết còn tưởng cậu có bối cảnh ghê gớm lắm đấy.
Cậu nhóc, lai lịch của cậu tôi đã sớm điều tra rõ ràng rồi. Chẳng qua chỉ là một đầu bếp làm việc 10 năm ở Bắc Mãng mà thôi. Còn tôi và Đỗ Tiên Đông là anh em từ nhỏ đến lớn. Lần này đến Tân Hải, anh ấy còn đặc biệt đến tìm tôi để uống rượu ôn chuyện đấy. Anh ta giỏi lắm sao? So với Lục tướng quân thì thế nào? Tuy rằng anh em của tôi không nổi danh khắp thiên hạ như Lục tướng quân, nhưng ở trong chiến bộ cũng là một lãnh đạo trẻ tuổi rất được coi trọng. Tôi thậm chí còn nghe nói, lần này sau khi Lục tướng quân rời đi, anh ấy chính là người mà chiến bộ tập trung bồi dưỡng để kế nhiệm. Thành tựu trong tương lai thậm chí còn có thể vượt qua cả Lục tướng quân. Nịnh nọt ghê vậy. Người không biết, còn tưởng là ba của cậu đấy. Cái miệng của cậu ấy, ăn nói cho cẩn thận vào. Tô tổng, tôi nói với cô những điều này là muốn nói với cô rằng bao nuôi cái tên trai bao này không đáng. Chẳng lẽ bao nuôi anh thì đáng? Đương nhiên là đáng, Tô tổng. Bất kể gặp phải khó khăn gì, chỉ cần cô tìm đến tôi, anh em của tôi đây đều có thể giúp cô giải quyết. Vậy thì thế này đi, Thẩm tổng, tôi vừa hay có mấy người hàng xóm muốn đến tiễn Lục tướng quân, nhưng lại không có vé thông hành. Anh xem có được không? Thẩm tổng lại có mối quan hệ cứng như vậy, sao trước giờ tôi không biết nhỉ? Vì Thẩm tổng và Đỗ Tiên Đông là anh em tốt, vậy mấy tấm vé này chắc là không thành vấn đề gì nhỉ? Anh đã đưa cho một đám đầu bếp mấy trăm tấm vé rồi, lẽ nào anh lại không lấy ra được vé sao? Lẽ nào anh em tốt của Thẩm tổng ngay cả việc nhỏ này cũng không làm được sao? Đương nhiên không thành vấn đề, cứ giao cho tôi. Anh Đông, tôi có mấy người thân cũng muốn được chiêm ngưỡng phong thái của Lục tướng quân, anh xem có tiện không? Không tiện. Cút, dẫn mày vào đây đã là nể mặt mày lắm rồi. Mày nghĩ lễ truy điệu của Lục tướng quân là nơi chó mèo nào cũng có thể đến sao? Đừng có được voi đòi tiên. Vâng, anh Đông dạy phải. Tô tổng, tôi đã hỏi anh em tôi rồi, anh ấy nói bên Bắc Mãng cũng hết vé rồi. Thẩm tổng nói dối là phải nuốt 1000 cây kim đấy nhé. Nếu anh không tin, anh tự đi mà xin đi. Anh không phải là cựu binh Bắc Mãng sao? Nếu anh có thể lấy được vé, tìm tôi làm gì? Tôi chẳng qua là muốn cho Thẩm tổng một cơ hội để thể hiện thôi sao? Đáng tiếc thay, cho anh cơ hội mà anh cũng chẳng làm nên trò trống gì. Thằng nhãi danh, mày bớt cái giọng mỉa mai châm chọc đó đi. Nếu mày thực sự có bản lĩnh thì mày tự đi mà xin đi. Dù gì thì lão tử đây còn quen biết Đỗ Tiên Đông. Đầu bếp khốn kiếp như mày, mày đặt ra vẻ ở đây làm gì? Tuyết Bảo, em cũng nghĩ anh đang ra vẻ lắm sao? Tôi thấy khó hiểu thật đấy. Một kẻ phế vật ở Bắc Mãng lăn lộn 10 năm chỉ lên được chức tiểu đội trưởng như mày, lấy đâu ra tự tin mà làm bộ làm tịch ở đây? Người không biết, con tưởng mày có thể cùng thiếu soái Long Phi xưng huynh gọi đệ đấy chứ? Thôi đi, đừng chấp nhặt với loại tiểu nhân nhảy nhót này nữa. Chúng ta đi thôi. Đầu bếp thì sao? Ăn cơm nhà mấy người sao? Tô Nhược Tuyết tôi nói vài câu khó nghe thì thôi đi. Anh là cái thá gì mà sủa bậy ở đây? Dù gì thì anh cũng là người đàn ông đã đăng ký kết hôn với tôi nói thì được, người khác thì không được. Nhược Tuyết, cô im miệng, đừng gọi tôi là Nhược Tuyết. Anh ấy thật sự có thể ra vẻ trước mặt anh đấy, bởi vì anh ấy thực sự có thể cùng Bắc Mãng thiếu soái Long Phi xưng huynh gọi đệ. Tô tổng nói khoác, coi chừng bị líu lưỡi đấy. Em nói xem, nữ nhân như em nhất thiết phải gây chuyện cho anh làm gì? Thôi được rồi, tôi nói thẳng luôn, không giả vờ nữa. Nhưng có một điều, Tô tổng nói quả thực không đúng. Long Phi trước mặt tôi vĩnh viễn không thể xưng huynh gọi đệ. Hắn chỉ là một thằng em thôi. Thằng nhóc kia, sao mày không nói? Người đang nằm trong quan tài, Lục tướng quân cũng là đàn em của mày luôn đi. Chém gió mà còn ngại ngùng, mặt mũi mày cũng mỏng quá đấy. Thẩm Vân Triều, tao cảnh cáo mày, mày nói gì cũng được, đừng xúc phạm Lục tướng quân, coi chừng tao đấy. Thôi đi, bọn đàn ông chúng tôi cãi nhau, cô xen vào làm gì? Sao nào, Lục Kình Thương làm đàn em cho tôi, còn khiến hắn thấy oan ức sao? Đồ khốn nạn nhà anh đừng có ra vẻ quá đáng. Lát nữa Long thiếu đến thì thật sự khó mà kết thúc được. Được rồi, đừng ở đây mà kẻ tung người hứng nữa. Nếu mày thực sự giỏi giang thì mày hãy gọi Long thiếu đến đây hàn huyên tâm sự đi. Thật sự không được thì gọi đại ca của Bắc Mãng, tám sư đoàn chủ lực đến đây nói chuyện phiếm cũng được. Nếu mày thực sự gọi được người đến, bố mày thề sẽ theo họ mày. Mày ở đây nằm mơ giữa ban ngày sao? Lục gia chúng tôi không có đứa con bất hiếu như mày. Cái đậu phộng nhà mày, bớt chém gió ở đây đi. Có giỏi thì gọi người đến đi. Bố mày không tin. Mày là một thằng đầu bếp lại có thể có mặt mũi lớn đến thế. Nếu mày gọi được người đến, tao sẽ nhận mày làm cha. Mày có thể bỏ cái thói hễ thấy ai cũng nhận làm cha đi không? Nếu tao là cha mày, tao nhất định sẽ phế cái chân của mày. Được rồi, nếu tôi thực sự gọi được họ đến, cũng không cần anh nhận tôi làm cha. Anh chỉ cần ở trước quan tài Lục tướng quân hát cho tôi nghe một bài Khóc Gia Cát là được. Nếu mày thực sự gọi được người đến, tao sẽ tặng mày thêm một bài Một Lại Này. Không tệ, khá hợp cảnh đấy. Vì Thẩm tổng đã có thành ý như vậy,
Tôi không những gọi Long Phi đến cho anh, mà tôi còn gọi tất cả đại ca của 8 sư đoàn chủ lực đến cho anh xem. Anh thực sự tự tin đến vậy sao? Tôi thấy các cấp cao Bắc Mãng đều đang bận tối mặt tối mũi, cả đống lãnh đạo đang vây quanh họ đấy. Nếu không phải vì cái nữ nhân thối nhà cô nói năng lung tung, tôi đâu cần phải đánh cược toàn bộ danh dự sự nghiệp của tôi để gọi cuộc điện thoại này. Alo, Tiểu Phi. Tôi chỉ hỏi cậu một câu thôi. Cựu tiểu đội trưởng của cậu đây đã đến đây nửa ngày rồi, muốn hút thuốc, không ai đưa cho một điếu, muốn uống nước, không ai mang đến một cốc. Sao vậy? Lục tướng quân thì cốt chưa lạnh. Tôi, người bạn tốt nhất lúc sinh thời của Lục tướng quân. Các cậu cũng không thèm để vào mắt nữa, đúng không? Tô tổng, tôi nói cho cô biết, cái gã đó của cô, bạn trai mối tình đầu ấy, chỉ là một tên ngốc thôi. Lần trước ở bãi đậu xe, hắn ta còn lén lút chạy đến, nói với tôi rằng lần này trở về, nối lại tình xưa với cô, chính là muốn chia gia sản của cô đấy. Hắn ta muốn làm gì thì liên quan gì đến anh chứ? Hắn ta đâu có nhận anh làm con trai đâu. Chẳng lẽ hắn ta lừa hết gia sản của tôi rồi sẽ chia cho anh một chút sao? Cô đừng tới, tuyệt đối đừng qua đây. Bọn họ sẽ không thật sự đến tìm anh đâu nhỉ? Cựu tiểu đội trưởng. Chào cựu tiểu đội trưởng. Anh. Chị dâu, làm điếu không? Đang ở bên ngoài. Thôi không hút đâu. Vâng, chị dâu. Về đội. Chị dâu này cũng không tệ. Nghe nói chị ấy và anh Đại đã đăng ký kết hôn rồi. Hiện tại xem ra vẫn khá là hài lòng. Bọn họ đang thì thầm to nhỏ gì thế nhỉ? Chị dâu, chị gả cho tiểu đội trưởng của chúng tôi là phúc phận của chị đấy. Tiểu đội trưởng của chúng tôi hài hước dí dỏm, được mệnh danh là diễn viên hài Bắc Mãng, đối đãi với người khác lại càng khiêm tốn lễ phép, nho nhã ôn hòa. Nếu phải khen là mạch thượng nhân như ngọc, công tử thế vô song, cũng không quá đáng. Được. Phải, các cậu nói không sai. Bắc Mãng này không chỉ có đánh đánh chém chém, mà còn có tình người thế thái. Điểm này cậu làm rất tốt. Chẳng phải tất cả đều là do anh dạy dỗ tốt sao? Đây là đang làm gì thế? Sao lại bày ra trận địa lớn thế này? Chị dâu cậu đang giận dỗi với người ta đấy. Nào, vị thẩm công tử này là người tinh thông mọi loại văn nghệ. Vừa nãy còn nói muốn hát một bài trước linh cữu của Lục tướng quân. Chẳng phải là gọi cậu qua đây để xem việc này có được hay không sao? Đương nhiên là không thành vấn đề rồi. Lục tướng quân lúc sinh thời chính là cán bộ văn nghệ của Bắc Mãng chúng ta đấy. Mấy cuộc thi ca hát ngài ấy đều giành giải nhất, liên tục đoạt được danh hiệu ca thần. Xin phép hỏi một chút, thẩm công tử, lát nữa cậu định hát bài gì? Tôi sẽ bảo hậu đài tắt nhạc tăng đi để chuẩn bị nhạc đệm cho ngài. Nhạc đệm? Long thiếu, tôi định hát một bài Khóc Gia Cát, tuyệt tác ngàn đời đấy. Lục tướng quân lúc sinh thời từng có danh hiệu tiểu Gia Cát Bắc Mãng. Còn nữa, một lại này, vị công tử này có phẩm vị đấy. Anh em ơi, mau đưa thẩm công tử lên đài đi. Anh, một tang lễ nghiêm trang như thế này mà cũng bị anh biến thành hỷ sự được. Ai nói tổ chức tang lễ nhất định phải khóc, không thể có chút đặc sắc cá nhân sao? Hơn nữa, nếu nước mắt này có tác dụng thì 10 năm qua Bắc Mãng đã không phải hy sinh nhiều huynh đệ đến vậy. Trời xanh ơi, người vì sao vội vã đem người ấy ôm vào lòng. Đất mẹ ơi, người vì sao vội vã đem người ấy kéo vào lòng. Hay lắm. Thẩm công tử này quả nhiên có tài ca hát. Nếu chuyện này xảy ra ở Bắc Mãng chúng ta thì Lục tướng quân đây cũng chưa chắc đã bằng được đâu. Cầm cái miệng thối của mày lại, cút xuống cho lão tử. Đỗ Tiên Đông, mày có bị bệnh không? Đây là địa bàn của mày sao? Mày bảo lão tử cút. Một tang lễ đàng hoàng
lại bị các người làm cho tanh bành. Lục Kình Thương thân là tướng quân chiến bộ Bắc Mãng. Hoa Quốc đã dốc hết tâm huyết 10 năm để bồi dưỡng nên lá cờ đầu của chiến bộ, một người đại diện cho hình ảnh của chiến bộ, tượng trưng cho uy quyền của chiến bộ. Vậy mà các người lại ở tang lễ của hắn giả điên giả dại, gây rối loạn lớn. Lão tử được Long Phi tướng quân mời lên đây. Bắc Mãng người ta còn chưa nói gì, vừa nãy còn vỗ tay ở dưới kia kìa. Mày dựa vào đâu mà lên đây nói những lời này? Đừng nói hắn là Long Phi, cho dù Lục Kình Thương còn sống, hắn cũng không có tư cách biến tang lễ của mình thành một trò hề, biến thành một chuyện cười. Kình Thương hắn danh tiếng lẫy lừng, chẳng qua cũng chỉ là vị thần do chiến bộ tạo ra mà thôi. Ta xem như đã hiểu rõ, tên khốn này hoàn toàn là đến để gây sự. Người này bị Lục tướng quân đè nén suốt 10 năm trời, trong lòng chất chứa đầy lửa giận, cứ để hắn xả hết ra đi. Dù sao Bắc Mãng chúng ta cũng không có lòng dạ hẹp hòi như vậy. Hắn có thù với Lục tướng quân sao? Hắn cũng xứng có thù với Lục tướng quân sao? Nhưng mà thằng nhóc này vẫn luôn xem Lục tướng quân là kẻ thù truyền kiếp cả đời. Đối với tác phong của Bắc Mãng chúng ta, hắn cũng thường xuyên bới móc, nói Bắc Mãng đức không xứng vị. Một kẻ không có, tự biết mình mà thôi, luôn cho rằng mình còn mạnh hơn cả Lục tướng quân. Chính vì hắn, tên vô liêm sỉ này, luôn cảm thấy mình sinh không gặp thời, luôn cảm thấy bản thân nếu có thể ngồi lên vị trí của Lục tướng quân, thậm chí còn làm tốt hơn Lục tướng quân. Lục Kình Thương, sao mày lại mất mạng rồi? Sao mày không đợi tao? Sẽ có một ngày tao sẽ đích thân đánh bại mày. Lục Kình Thương, đứng dậy cho tao. Chút giận thì chút giận đi. Đá quan tài làm gì? Cứ phải khoe cái đòn chân roi của mình ra sao? Đúng là lắm trò. Không ngờ anh lại ra tay. Bởi vì bên trong quan tài chứa đựng 1.800 tấm linh bài của các chiến sĩ Bắc Mãng chúng ta. Mày dám bất kính với Lục tướng quân sao? Tao liều mạng với mày. Cái thứ rác rưởi gì thế này cũng dám động thủ với tao sao? Tao không cam tâm. Lục Kình Thương cứ thế mà mất mạng. Tao muốn cho cả thế giới biết, chiến bộ Hoa Quốc không chỉ có Bắc Mãng, chiến thần Hoa Quốc cũng không chỉ có Lục Kình Thương. Chiến bộ Bắc Mãng tập hợp, đứng tại chỗ chờ lệnh. Mày là ai? Tao không phải là ai cả, chỉ là một đầu bếp của Bắc Mãng thôi. Đầu bếp? Bắc Mãng hết người rồi sao? Lại dám phái một tên đầu bếp lên đây để đối phó với mày? Một đầu bếp là đủ rồi. Một tên đầu bếp của Bắc Mãng sao lại mạnh đến thế? Chút giận thì chút giận đi. Đá quan tài làm gì? Đã đánh thức chiến hồn Bắc Mãng rồi. Nếu mày đã đánh thức họ, vậy thì mày hãy dập đầu lại thêm 3 cái nữa đi. Mày làm gì thế? Việc tao vừa đá quan tài chỉ là do tao không kiềm chế được cảm xúc thôi. Lục Kình Thương rộng lượng, bị một người quen đá quan tài, hắn sẽ không bận tâm. Nhưng những linh hồn Bắc Mãng này, mày có quen không? Tên trên những tấm linh bài này, mày lại quen biết được mấy người? Xin lỗi, đã làm phiền các vị. Chiến bộ Bắc Mãng, toàn thể chú ý, hành lễ. Ngẩng đầu lên là có thể nhìn thấy điều tốt đẹp. Thời Thái Bình rực rỡ như pháo hoa này, cho nên mọi người đều lựa chọn cống hiến bản thân, coi sự mất mạng nhẹ tựa lông hồng. Mỗi người đều muốn trở thành người ngắm pháo hoa, chứ không phải trở thành pháo hoa. Khai tiệc. Lục tướng quân từng nhắc đến anh với ta. Thật sao? Lục tướng quân nói, tiểu tử ngươi mọi mặt đều khá tốt. Còn về thực lực thì sao? Đến Bắc Mãng chúng ta cũng có thể làm chức tiểu đội trưởng. Chỉ là cái tính khí này quá nhỏ nhen, cứ như đàn bà vậy, hẹp hòi. Nói rằng nếu có cơ hội gặp anh, nhất định phải dạy cho anh cách làm một đấng nam nhi.
Đấng Nam Nhi. Họ cười đùa mắng chửi, bất chấp quy tắc thế tục, uống loại rượu mạnh nhất, hát những bài ca quê mùa nhất, chiến đấu những trận gian khổ nhất. Đây chính là chiến bộ Bắc Mãng. Lục tướng quân, nguyện cho thời thái bình này được như ý nguyện của ngài. Mắt ta chảy nước tiểu rồi. Tiểu Tuyết, tôi còn phải nói cho cô biết một tin tốt. Người cha kia của cô vẫn chưa kịp đến, nhưng mà người chồng đầu bếp kia của cô rất nhanh sẽ đến cứu cô thôi. Anh đừng động vào anh ấy chỉ là một đầu bếp thôi. Anh có chuyện gì thì cứ nhắm vào ta đây này. Mày còn giận nữa sao? Đúng là tình cảm vợ chồng thắm thiết nhỉ. Nhưng mày càng tức giận, tao lại càng hưng phấn. Tao tin rằng có chồng mày đứng bên cạnh theo dõi, tao nhất định sẽ càng dũng cảm hơn, sẽ không làm mày thất vọng đâu. Lại nhảy nhiều quá. Nói đi, muốn mất mạng thế nào? Mày nói gì? Nói lại lần nữa coi. Lên cho tao. Tránh ra. Tao muốn mất mạng thế nào sao? Bây giờ tao nói cho mày biết. Nếu nhất định phải chọn, tao muốn mất mạng trên người của vợ mày. Lấy mạng chúng nó cho tao. Lục Vô Vi, anh mau đi đi. Nếu tôi mất mạng, hắn ta cũng không thoát được đâu. Tưởng Thanh Sơn hắn không dám lấy mạng tôi đâu. Không phải là hắn dám hay không, hắn ta ngay cả nghĩ cũng không nên nghĩ tới. Tưởng Thanh Sơn hắn là một tên điên, hắn sẽ lấy mạng anh đấy. Tại sao anh lại đến? Tại sao lại vì tôi mà liều mạng bản thân? Anh đúng là một tên ngốc đầu đần độn. Im miệng. Chúng mày nằm đây làm gì? Mau đứng dậy cho tao. Xông lên. Đừng sợ, sẽ kết thúc ngay thôi. Anh ấy sẽ đưa cô về nhà. Đừng vội, từng người một thôi. Tiếp tục đi. Chơi súng trước mặt tao, mày còn non lắm. Bây giờ mày có thể nói cho tao biết mày muốn mất mạng thế nào chưa? Xích Quỷ, lấy mạng hắn đi. Quả không hổ danh xuất thân từ Bắc Mãng, ngay cả một tên đầu bếp cũng có sức chiến đấu như vậy. Xích Quỷ là người ta đã bỏ ra cái giá rất lớn mời về, là cao thủ cấp chiến thần. Hôm nay nhất định là ngày mất mạng của mày. Nhưng mày cứ yên tâm, giỗ đầu của mày năm sau, tao nhất định sẽ dẫn Nhược Tuyết đến cúng bái mày. Nhưng lúc đó tao nghĩ tao đã là cha của con cô ấy rồi nhỉ. Xích Quỷ, lấy mạng hắn đi. Sao có thể chứ? Đừng lấy mạng tôi. Bố tôi rất giàu. Nữ hiệp, cô cẩn thận đấy. Bọn chúng đều là những kẻ lấy mạng người không gây tay, tuyệt thế cường giả, thật đáng sợ. Nữ hiệp, tôi thật sự không đánh lại bọn chúng. Mạng của tôi và Tô tổng xin giao phó cho cô. Anh bị thương rồi. Bị thương ở đâu? Cánh tay bị chém một nhát. Còn bị thương ở đâu nữa? Còn nữa, chân cũng bị chém một nhát, sâu đến mức thấy cả xương, suýt chút nữa chém trúng chỗ hiểm. Vậy mau tháo miếng bịt mắt ra, để tôi băng bó cho anh một chút. Nữ hiệp, sao cô lại lấy mạng người như vậy chứ? Cô ta quá tàn nhẫn. Được rồi, kết thúc cả rồi. Nữ hiệp đã lấy mạng hết tất cả mọi người rồi. Hay là anh tháo miếng bịt mắt này xuống cho em, để em xem phong thái của nữ hiệp nhé. Tôi không muốn, tôi sợ máu.
Vậy thì làm sao chúng ta ra ngoài đây? Tôi không mở miếng bịt mắt ra nữa. Tay chân tôi đều tê liệt rồi. Tôi không đi nổi nữa. Cởi cái này cho tôi đi. Vậy thì em đang ám chỉ anh phải bế em sao? Anh có thể gọi người bên ngoài vào, để người đàn ông khác bế tôi cũng được. Tô Nhược Tuyết, anh đã chịu bao nhiêu nhát dao, toàn thân đầy thương tích đến cứu em. Em lại trước mặt bao nhiêu người này cắm sừng anh sao? Em còn là người nữa không hả? Anh xin lỗi. Có phải là anh mắng em quá nặng lời không? Lần sau anh không được bốc đồng như vậy nữa. Nếu anh có chuyện gì, em biết ăn nói thế nào với bà cụ đây. Chẳng lẽ em thật sự phải ôm hũ cho cốt, đến cục dân chính ly hôn sao? Được rồi, anh xin lỗi. Chúng ta về nhà thôi. Không sao rồi, em ra xe đợi anh trước đi. Anh đi dặn dò vài câu rồi về ngay. Trả lại báu vật của tôi, cho tôi đi. Anh nói linh tinh gì vậy? Báu vật gì cơ? Sao? Muốn nuốt trọn báu vật của tôi sao? Lục Vô Vi, anh dám lấy lòng hồn lạnh của Lục tướng quân để lừa gạt chúng tôi sao? Nói gì vậy chứ? Tôi và Lục tướng quân thân như huynh đệ, của hắn là của tôi, chuyện này cũng gọi là lừa gạt sao? Hơn nữa, khi Lục tướng quân còn sống đã nói tôi có trách nhiệm quốc sự, sau này nhất định sẽ dùng sức mạnh của cả quốc gia để chế tạo cho tôi khối long hồn lạnh thứ 5. Sao? Cô đang nghi ngờ tầm nhìn của Lục tướng quân sao? Anh, những người bên trong đều là do anh lấy mạng. Cô đang nói lời vô lý gì vậy? Cô coi tôi là loại người gì? Đừng nói là 30 mấy sinh mạng tươi sống, ngay cả 30 mấy con heo tôi cũng không thể ra tay tàn nhẫn như vậy đâu. Sếp ơi, bên trong thật sự là quá thảm khốc không nỡ nhìn. Anh không giải thích một chút sao? Tôi nghi ngờ là do ông bố vợ đó của tôi làm. Tô lão ma. Đúng vậy. Lúc tôi mới bước vào, vốn dĩ muốn dùng tôi thay thế Tuyết Bảo nhà tôi làm con tin. Hắn ta không những không đồng ý, mà còn muốn dùng dao chém tôi ngay lúc hắn ta muốn đâm mất mạng tôi bằng một nhát dao. Mấy người đàn ông lạnh lùng, đeo mặt nạ thần chết từ trên trời giáng xuống. Bọn họ cao 8 thước, toàn thân cơ bắp, cả người tỏa ra khí tức đáng sợ. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, đám người mặc đồ đen kia đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Thủ đoạn tàn nhẫn, hung bạo, khiến người ta nghẹt thở. Anh biết là ai làm không? Tại sao lại nghi ngờ là ông chủ Tô? Bởi vì trước khi bọn họ rời đi, bọn họ nhìn chằm chằm tôi bằng giọng điệu như muốn lấy mạng người, còn mắng tôi một câu: chàng rể phế vật. Sau này tránh xa đại tiểu thư nhà ta ra một chút. Không sai. Ngoài việc anh giày vò vợ mình, lấy lệnh bài của người khác, mượn oai hùng, thì quả thật anh là một tên phế vật. Bà vừa gọi điện nói bảo anh và đại tiểu thư về nhà, cực kỳ khẩn cấp. Nghe thấy chưa? Phải làm gì thì đi làm đi. Đi thôi. Bà không phải nói là cực kỳ khẩn cấp sao? Sao anh ngủ một đêm rồi mới đến? Anh không sợ bà nổi trận lôi đình sao? Chính là cố ý chọc giận bà. Nếu không làm sao bà đồng ý cho chúng ta ly hôn chứ? Lát nữa vào Tô gia, tôi sẽ trực tiếp nổi trận lôi đình, chỉ vào mũi bà mà mắng. Cô phối hợp với tôi một chút. Sao lại nóng nảy như vậy? Nói thừa, tôi kết hôn với cô mới được 1 tháng mà tôi đã bị liên lụy 2 lần rồi. Lần trước là một đám gà con, tôi xử lý xong thì thôi. Lần này trực tiếp là một đám kẻ liều mạng còn mang theo súng nữa. Cuộc sống này làm sao mà sống nổi đây? Cho dù anh muốn ly hôn, anh cũng phải giúp tôi vượt qua cửa ải khó khăn này trước đã chứ. Nếu không lỡ một ngày nào đó tôi bị người ta lấy mạng, anh là chồng cũ, chẳng lẽ không cần phải khóc lóc thảm thiết đến mộ tôi dập đầu 2 cái sao? Người ta sẽ nói tôi khác vợ đấy. Cô đang làm bại hoại danh tiếng của tôi. Đúng vậy, anh Lục. Anh là người như thế nào tôi còn không rõ sao? Tôi làm sao có thể để người khác gán cho anh cái tiếng xấu như vậy chứ? Coi như cô biết điều, chuyện ly hôn có thể bàn sau, nhưng cô phải duy trì hình tượng ác bá của tôi. Tôi nói cho cô biết này, lát nữa tôi vào, tôi sẽ chửi rủa ầm ĩ ngay lập tức. Cô giả vờ ngăn cản tôi, sau đó bị tôi tát bay đi. Tôi muốn trút hết cơn giận trong lòng và cả nỗi sợ hãi đối với cuộc hôn nhân này nữa. Em có thể phối hợp, nhưng anh không được đánh em trước khi anh chưa đến Tô gia. Em ở Tô gia là một ác bá đấy, ngày nào cũng một tay che trời,
Nếu anh đánh em thì mặt mũi của em coi như tiêu tan hết. Vậy được rồi, trước khi anh tát em cứ giả vờ bị luồng gió từ cú tát của anh đánh bay đi, được không? Được. Nhất trí. Đi thôi. Bà ơi, bà không phải là thức trắng cả đêm đấy chứ? Bà già này, bà có biết cháu vì cuộc hôn nhân này đã chịu bao nhiêu khổ cực không? Bà còn dám ngủ sao? Cháu rể tốt của bà ơi, cháu làm bà sợ khiếp rồi. Cháu tuyệt đối không được xảy ra chuyện gì. Nếu cháu mà xảy ra chuyện, bà sẽ đem vợ cháu, cái đứa cháu gái bất hiếu đó, chém một nhát mất mạng ngay lập tức. Bà ơi, người bị bắt cóc là cháu mà. Vô Vi, nghe nói cháu bị đâm sao? Có nghiêm trọng không? Đương nhiên là nghiêm trọng rồi. Vết thương sâu đến mức thấy cả xương. Hơn nữa lại bị thương ở mặt trong đùi. Theo kinh nghiệm nhiều năm của cháu, có thể dẫn đến teo tinh hoàn, vô sinh. Sao anh không nói với em? Tô Nhược Tuyết, cái đứa cháu gái bất hiếu này, nếu cháu muốn mất mạng thì mất mạng xa ra một chút. Tại sao lại liên lụy đến Vô Vi nhà bà? Cháu nói cháu bị bắt cóc thì cháu báo cảnh sát đi chứ. Nếu không thì cháu liều mạng với tên bắt cóc đó đi. Bà ơi, Vô Vi nhà bà lấy mạng cả nhà cháu, hay là đào mồ mả tổ tiên nhà cháu sao? Sao cháu lại đối xử tệ bạc với Vô Vi nhà bà như vậy? Bà già, hôm nay cháu phải tuyệt giao với bà. Cái này không hề đơn giản. Bà già này tuyệt đối không đơn giản. Thật là quá vô liêm sỉ. Vô Vi, cháu yên tâm, bà sẽ triệu tập những bác sĩ giỏi nhất toàn cầu giúp cháu lấy lại thần uy. Thật ra cháu đừng giải thích nữa. Nếu thật sự có vấn đề về mặt đó thì cũng không sao cả. Không có đời sau cũng không sao. Tô gia chúng ta đã vinh hiển tổ tông 3 đời rồi, đủ vốn rồi. Cháu đây, cứ cùng Tiểu Tuyết tha hồ phá của đi. Tốt nhất là trước khi vào quan tài, đem hết gia sản bạc tỷ này đều tiêu tán hết đi. Anh rể, trước khi anh và chị phá của, nhớ trừ lại cho em chút tiền cưới vợ nhé. Em còn chưa kết hôn mà. Vô Vi, sao cháu cứ không chịu nghe lời của bà thế hả? Con bé đó chỉ là một đứa cháu gái trong nhà bà thôi. Bây giờ nó đã gả cho cháu rồi. Nó chỉ còn là nửa người của nhà họ Tô rồi. Nếu nó có mệnh hệ gì, bà nhiều lắm cũng chỉ buồn vài ngày thôi. Nhưng nếu cháu xảy ra chuyện, nhà họ Lục phải làm sao? Bà phải làm sao đây? Bà sẽ phải ở trước mộ cháu khóc đến mất đi sống lại đấy. Tôi đến văn phòng rồi. Anh đâu rồi? Đúng là gặp phải lão yêu tinh rồi. Mau chuồn thôi, công ty cháu còn có việc. Cháu phải đi trước đây. Cái đồ danh mãnh này còn muốn chạy sao? Còn muốn ly hôn nữa chứ? Dám giở trò với bà sao? Nếu cháu không làm bụng Tiểu Tuyết mang thai 10 lần 8 lượt thì bà đây dù có thành ma cũng sẽ không tha cho cháu đâu. Dì của tôi muốn gọi video cho em. Sau khi cha mẹ tôi mất, chỉ còn lại tôi và dì tôi nương tựa vào nhau mà sống. Tôi cảnh cáo em, lát nữa thái độ phải tốt vào, nếu không anh sẽ giày vò em đấy. Cháu chào dì. Được. Đã đăng ký kết hôn chưa? Đăng ký rồi. Thế thì tốt rồi. Tay cháu bị sao thế? Bị thương sao? Tối hôm qua cháu không cẩn thận bị va chạm. Cẩn thận một chút. Cháu phải nhớ kỹ, bất kể lúc nào sức khỏe là quan trọng nhất. Cháu biết rồi dì. Dì ơi, sao dì nhìn có vẻ sắc mặt không được tốt lắm vậy? Tối hôm qua dì không nghỉ ngơi tốt. Lát nữa dì còn phải đi gặp khách hàng nữa. Dì ơi, dì đừng làm việc quá sức. Sức khỏe là quan trọng nhất. Được rồi. Đúng rồi, dì quên chưa chúc mừng hai cháu. Chúc mừng tân hôn. Hai cháu nghỉ ngơi sớm đi, dì còn phải đi gặp khách hàng nữa. Chúng ta nói chuyện sau nhé. Cháu chào dì. Nhà họ Tưởng đã gọi điện cầu xin tha thứ rồi. Đó là hơn 300 mạng người đấy. Gia chủ làm vậy là tận diệt rồi. E rằng nhà họ Lâm ở kinh thành chúng ta sẽ bị bên ngoài dị nghị mất. Nó đã gọi ta là gì suốt 20 năm rồi. Ta nên làm gì? Còn chưa đến lượt cậu dạy đâu. Tự vả miệng 20 cái đi. Vâng. Sao anh lại cảm thấy dì hôm nay cứ kỳ lạ thế nào ấy?
trông có vẻ không vui lắm. Không thích em sao? Em nhìn ra từ đâu thế? Dì của anh là một người rất dễ hòa hợp. Dì của anh là một người phụ nữ đặc biệt dịu dàng, đặc biệt lương thiện. Trực giác của phụ nữ. Em cảm thấy ánh mắt dì ấy nhìn em có sự thù địch. Bên ngoài có người. Anh dám giấu người trong nhà. Lục Vô Vi, tôi lấy mạng anh. Cái tên họ Lục kia, anh ở bên ngoài lăng nhăng thì thôi đi, anh lại dám dẫn người về nhà. Anh thật sự nghĩ nhà ngoại tôi không có ai sao? Tôi phải xem thử xem con hồ ly tinh nhà nào lại to gan lớn mật đến thế, dám tranh giành đàn ông với tôi, đệ nhất mỹ nhân rắn rết này. Đây chính là nữ hiệp đã cứu chúng ta hôm đó. Vệ sĩ tôi mời cho cô đây. Đa tạ nữ hiệp đã không lấy mạng. Không phải, đa tạ nữ hiệp đã cứu mạng. Con dao ở nhà hơi cùn rồi. Người dũng mãnh như nữ hiệp mà làm vệ sĩ cho tôi, có phải hơi phí tài năng không? Bọn đàn em của Tô Duệ cũng coi như là trí dũng song toàn rồi. Anh nói có phải không? Nếu em trông cậy vào đám cá thối tôm giữa đó, chắc là cuối năm tôi đã có thể thừa kế khối tài sản hàng trăm tỷ của em rồi. Lục Vô Vi, anh có phải là quyết tâm muốn trước 30 tuổi vợ anh mất mạng để thừa kế gia sản không? Nữ hiệp, bình thường tôi không phải là người như thế này đâu. Tôi rất dịu dàng. Cô đừng hiểu lầm nhé. Mỹ nhân rắn rết. Chị, người tình cũ của chị, Phó Thiếu Khanh đã về nước rồi. Hiện giờ đang ở công ty muốn gặp chị. Chị tuyệt đối đừng để anh Lục đến công ty đấy. Biết rồi. Ai gọi đấy? Không ai cả, không có gì. Đại tiểu thư, nghe nói cô kết hôn. Người tình cũ của cô đã lập tức vội vàng quay về ngay, ngay cả việc kinh doanh hàng chục tỷ cũng không cần nữa. Anh Lục bụng dạ hẹp hòi. Chuyện này cô nhất định phải giấu kín trước mặt anh Lục đấy. Dù sao thì cha nuôi trước đây đã đích thân đứng ra nói chuyện hôn sự này. Anh Lục, không thể phủ nhận, quả thật rất nhiều người ở Tân Hải cảm thấy tôi và Phó Thiếu Khanh là trai tài gái sắc, trời sinh một cặp. Bất kể là thân thế, gia cảnh hay tài hoa dung mạo, chúng tôi đều là những người đứng đầu Tân Hải. Lúc đó, ông nội của anh ấy, Phó Thái Tuế, còn đến Tô gia cầu hôn, nói rằng chỉ cần tôi gả cho đứa cháu bảo bối của ông ấy là có thể giúp tôi trước 30 tuổi thoát khỏi Tân Hải, trở thành người phụ nữ giàu có nhất Hoa Hạ. Ghen rồi phải không? Cho anh ngày nào cũng mắng tôi. Biết tổng giám đốc đây là miếng mồi ngon rồi chứ gì. Anh Lục, anh nói vài câu bày tỏ thái độ đi chứ. Giả vờ lạnh lùng thì chán lắm đấy. Bày tỏ thái độ gì chứ? Người nên bày tỏ thái độ là cô mới đúng. Nếu không, tôi sẽ cho rằng cô vẫn còn quan hệ mờ ám với kẻ họ Phó kia. Nếu cô không cho tôi một lời giải thích, tối nay cô đừng hòng ăn cơm tối, càng đừng hòng ngủ trên giường của tôi. Tôi cho cô 3 phút để suy nghĩ. Đã ghen rồi sao? Tiểu Tuyết, lâu quá không gặp. Tiểu Phó, lâu rồi không gặp nhỉ? Anh là ai? Thiếu gia Phó, vị này chính là chồng của Tô tổng. Lục Vô Vi, nếu đã là bạn của Tuyết Bảo, vậy thì mọi người cứ coi như đã quen biết đi. Chào anh. Một tên đầu bếp rách rưới, có tư cách gì mà bắt tay với tôi? Trước đây sao tôi không nhận ra anh Phó lại hổ báo đến vậy? Lục Vô Vi, thiếu gia Phó không hề coi thường anh. Anh ấy chỉ là tôi chính là coi thường hắn ta đấy. Một tên đầu bếp rách rưới, có tư cách gì mà cưới Tiểu Tuyết? Đúng rồi Tiểu Tuyết, tôi đây có một dự án hợp tác lớn muốn giao cho em. Có người ở Yến Thành đã để mắt đến. Dự án phá rỡ và xây dựng lại khu hạnh phúc lý. Chỉ cần em giao dự án này cho tôi có thể đưa cho em 10 tỷ. Thật ra em biết mà, hạnh phúc lý
Giá trị tối đa cũng chỉ 5 tỷ mà thôi. Tuyết Bảo, em nghe thấy không? Hắn ta sỉ nhục tôi. Tôi là chồng em đấy. Hắn ta sỉ nhục tôi, chính là đang sỉ nhục em. Mày chỉ là một thằng ăn bám thôi. Mày nghĩ rằng Tiểu Tuyết sẽ vì mày mà đắc tội với tao sao? Tin hay không, chỉ cần tao nói một câu, Tiểu Tuyết sẽ lập tức bỏ mày ngay tại chỗ. Tên đầu bếp thối tha, tao nói cho mày biết, tao là đại thiếu gia nhà họ Phó đấy, là du học sinh hải ngoại trở về. Nếu mày biết điều thì cái việc kinh doanh nhỏ bé của nhà mày, tao còn chẳng thèm để mắt tới. Còn nữa, đừng có mở miệng là gọi tao là Tiểu Tuyết. Thật kinh tởm. Nếu mày còn dám bất kính với anh ấy, mày có tin tao sẽ cầm sảng đào tung mồ mả tổ tiên nhà họ Phó của mày lên không? Cút. Thấy chưa? Muốn ức hiếp tôi, trước hết phải qua được cửa Tuyết Bảo nhà tôi đã. Tên đầu bếp thối tha, mày đừng có đắc ý. Một tên phế vật chỉ biết trốn sau lưng phụ nữ, không có Tiểu Tuyết, mày chẳng là cái thá gì cả. Chẳng lẽ có tôi ở đây còn chưa đủ sao? Được. Tên đầu bếp thối tha, mày cứ chờ đấy. Phó thiếu khanh ta đây không phải là kẻ dễ bắt nạt đâu. Ở Tân Hải, Tô Nhược Tuyết, cô ta không che chở được cho mày đâu. Người đánh anh đâu phải là tôi. Anh tìm tôi làm gì chứ? Bắt nạt một tên đầu bếp tính là bản lĩnh gì chứ? Tiểu Tuyết sớm muộn gì cũng là người của tôi. Tiểu Tuyết, tôi sớm muộn gì cũng sẽ khiến em thấy rõ bộ mặt thật của tên khốn này. Chúng ta đi thôi. Sợ mất mạng mất. Tôi xong đời rồi. Tôi xong đời rồi, tôi lại dám đánh Phó thiếu khanh. Hắn ta ghê gớm lắm sao? Đương nhiên rồi. Anh không thấy Thẩm Vân Triều và Đỗ Tiên Đông chỉ có thể làm tay sai cho hắn ta thôi sao? Ông nội hắn ta là thổ hoàng đế ở Tân Hải đấy. Ở Tân Hải, chỉ có lão cha tôi mới có thể đè bẹp hắn ta. Sao vậy? Tô tổng của chúng ta sợ rồi sao? Sao lại thế? Tôi chỉ sợ họ lấy anh ra làm vật tế thôi. Người của Bắc Mãng đi hết rồi, bây giờ người có thể chống lưng chỉ còn lại tôi thôi. Vậy hay là thế này đi, chúng ta ly hôn ngay bây giờ đi. Cô chia cho tôi một nửa tài sản gia đình, tôi ra nước ngoài lánh nạn một thời gian. Mơ đẹp quá nhỉ? Sao nào? Cậu muốn đứng ra bảo vệ cái tên vừa nãy sao? Không. Tôi thừa nhận anh mạnh hơn tôi, nhưng tôi phải nhắc nhở anh một câu. Nhà họ Phó là thổ hoàng đế ở Tân Hải, không phải là nói suông đâu. Hơn nữa ông nội của hắn, Phó Thái Tuế, đặc biệt bao che khuyết điểm. Sau này ra ngoài, anh và Tô tổng đều phải cẩn thận đấy. Tối nay anh ở lại Quân Thịnh với tôi, đừng đi đâu cả. Yên tâm đi, bảo vệ của Quân Thịnh không phải là dạng vừa đâu. Anh đi đâu đấy? Đi đâu vậy? Bảo vệ của Quân Thịnh còn không đủ cho một mình nữ hiệp đánh đâu. Tôi tự mình ra ngoài lánh nạn trước đây. Anh vợ, hãy báo cho câu lạc bộ náo nhiệt nhất Tân Hải, nói rằng tối nay chàng rể mới của Quân Thịnh sẽ đến bao trọn. Được luôn. Toàn bộ chi phí tối nay do Tô công tử chi trả. Vỗ tay. Tôi muốn xem rốt cuộc là ai dám cướp phụ nữ của Phó thiếu. Người đâu? Người mất mạng hết ở đâu rồi? Anh đang nói đến đám tôm tép nhã nhép bên ngoài kia đó sao? Xin lỗi, bọn họ đã sớm bị người của tôi đánh gục rồi. Mày đang làm cái quái gì vậy? Hổ ra đâu rồi? Xử lý một tên đầu bếp thối tha, cần gì hổ ra phải đích thân ra tay. Đến đây rồi thì đều là bạn bè cả. Uống một ly rượu trước đã. Ngồi xuống, chúng ta nói chuyện đàng hoàng. Anh yên tâm, không cần anh phải móc tiền ra đâu. Toàn bộ chi phí hôm nay do anh vợ tôi chi trả. Đúng. Uống cái đầu mày chưa uống. Mày nhìn tao giống người thiếu mày một ly rượu sao? Ở Bắc Mãng, chúng tao có một quy tắc. Khách từ xa đến là khách quý, tiên lễ hậu binh. Nếu mày đã không uống rượu mời,
Vậy thì tao chỉ có thể mời mày uống rượu phạt thôi. Đậu phộng, người của Bắc Mãng đã đi rồi. Mày chỉ là một tên đầu bếp rách rưới, cũng xứng mời tao uống rượu sao? Yên tâm, hôm nay sẽ không lấy mạng mày đâu. Phế một chân của mày rồi tao sẽ đi. Mày dám động vào hắn một cái, lão tử sẽ lấy mạng mày. Không làm người đàng hoàng, cứ nhất quyết phải làm chó cho thằng nhóc này, đúng không, anh vợ? Anh làm như vậy khiến tôi thấy ngại quá. Lão Tô, tao nể mặt lãnh diện Diêm Vương mày nên mới chỉ đòi một chân của hắn thôi. Bằng không, chỉ riêng việc hắn đã động đến Thẩm Vân Triều, sỉ nhục thiếu gia phó, dìm hắn xuống biển cũng không ngoan. Ra tay, mày dám động vào hắn một cái, tao bắn mất mạng mày. Mày dám nổ súng, mày thử xem. Phó Thái Tuế 30 năm trước đã liên kết với tất cả các đại ca ở Tân Hải, đặt ra quy tắc thép, trong đó cũng có Tô gia các người. Bất kể là ai dám nổ súng ở Tân Hải sẽ bị truy sát toàn cầu, không mất mạng không thôi. Mạng của tôi là do Tô gia ban cho. Tôi có thể mất mạng, nhưng anh không được động vào con rể của Tô gia. Viên đạn trong khẩu súng này đủ để cả hai chúng ta mất mạng 3 lần. Vì một tên con rể ở rể, đáng sao? Đáng. Dù sao thì để cứu tôi, hắn đã dám một mình xông vào Đường gia và đánh vỡ đầu Đường Tứ Hải. Tô Duệ, tôi nói thật cho cậu biết, hôm nay cậu có bắn mất mạng tôi, cậu cũng không bảo vệ được hắn ta đâu. Hổ gia đang chờ ở bên ngoài, tôi không động vào hắn ta, cậu muốn Hổ gia đích thân ra tay sao? Hổ gia không phải là người sao? Hắn ta ra đồng xương sắt, đao thương bất nhập sao? Tao vẫn cứ một phát súng bắn mất mạng hắn ta thôi. Tên họ Tô kia, mày chán sống rồi sao? Dám bất kính với Hổ gia. Tao Đậu phộng, máu, mày là một tên đầu bếp thối tha, lại dám đánh tao. Anh vợ, nếu hắn ta dám manh động, anh cứ một phát súng bắn xuyên trán hắn ta. Có chuyện gì xảy ra, tôi chịu trách nhiệm. Rõ rồi, hôm nay tao sẽ điên cùng mày một lần. Đến đây, đến đi. Hai tên điên, chúng ta đi. Hổ gia đang chờ ở bên ngoài đấy. Tôi không tin các người đi rồi có thể trốn ở đây cả đời. Đi. Rượu này kém xa rượu Bắc Mãng. Đúng vậy. Anh Lục, giờ này rồi, anh còn tâm trạng uống rượu sao? Hổ gia đó, đó là một chiến thần lão làng đấy. Ngay cả Đường Tứ Hải cũng vô cùng kiêng dè. Hay là chúng ta lẻn ra cửa sau đi. Đi. Đồ khốn, mày bảo tao bỏ chạy giữa trận sao? Nếu chuyện này xảy ra ở Bắc Mãng, tao sẽ là người đầu tiên bắn mất mạng mày. Này, nghe giọng điệu của cậu, người hiểu cậu thì biết cậu là một đầu bếp, còn người không biết lại tưởng cậu là một trong 8 đại chiến thần của Bắc Mãng đấy. Thôi được rồi, rượu cũng uống gần hết rồi. Đi cùng tôi gặp gỡ Hổ gia đó một chút. Tô Duệ, đây là tối hậu thư dành cho cậu. Chuyện này cậu đừng nhúng tay vào. Hổ gia chỉ muốn cho hắn ta một bài học, chứ không phải muốn lấy mạng hắn. Anh vợ, anh không phải là định nhận thua và bỏ trốn đấy chứ? Gia đình họ Tô chúng tôi cần một con chó già ngay cả mặt cũng không dám lộ ra dạy dỗ sao? Hổ gia, tôi không lộ diện, không phải vì tôi là một con chó, mà là vì một khi tôi lộ diện, sẽ có người phải biến thành một con chó. Một con chó quẻ chân.
Đừng hoảng, nghe tôi này. Báo cảnh sát. Không báo, tôi có thể mất mạng, nhưng tôi không thể làm mất mặt nhà họ Tô. Vậy lát nữa anh vợ ra tay phải nhẹ nhàng chút đấy. Anh xem hổ ra này, ít nhất cũng phải hơn 40 tuổi rồi, xương cốt đều giòn cả rồi. Nếu anh tung một cú đấm sắt đánh mất mạng ông ta, cả hai chúng ta đều phải dính vào kiện tụng đấy. Hóa ra cậu bảo tôi báo cảnh sát là ý này sao? Chứ còn gì nữa. Tôi mà có ra tay là không biết nặng nhẹ đâu. Nếu tôi ra tay, nắm đấm to bằng bao cát này của tôi chắc chắn sẽ đánh mất mạng ông ta. Hứa với tôi đi, chỉ dừng lại đúng lúc thôi, tuyệt đối đừng nóng máu. Lấy mạng người là phải đền mạng đấy. Em rể, em hãy nhớ kỹ, tôi chỉ uống đài tử, chỉ hút hoa tử. Ngày này năm sau đến mộ tôi rót đầy cho tôi nhé. Vừa nãy có phải mày mắng tao không? Biến đi mày. Thôi được rồi lão Tô, lùi sang một bên đi. Lấy một cái chân, chứ đâu phải lấy mạng hắn. Muốn phế hắn thì phế tôi trước đi. Thôi được rồi, anh vợ, đừng xông lên nữa. Bắc Mãng chúng tôi có quy tắc, ra tay phải có lý do chính đáng. Để anh bị đánh chỉ là để tiện cho tôi ra tay thôi. Ai ngờ anh lại liều mạng như vậy. Tiểu hổ phải không? Thế này đi, ta cho ông một cơ hội. Các người quỳ xuống cho ta, dập 3 cái đầu thật mạnh, ta sẽ tha cho các người một mạng. Ngông cuồng hả? Tân Hải có quy tắc của Tân Hải. Cho dù ta diệt nhà họ Tô các người, người nhà họ Tô các người cũng sẽ không trách ta đâu. Quy tắc của Tân Hải là gì vậy? Quy tắc của Tân Hải chính là quy tắc của ta. Tôi cũng có một quy tắc. Kẻ nào muốn phế chân tôi nhất định sẽ khiến hắn phải ngồi xe lăn. Một tên đầu bếp, mày còn không xứng để tao ra tay. Tao sẽ để đồ tôn và đồ đệ của tao tiếp đón mày, cũng coi như là giữ thể diện cho mày rồi. Xông lên cho tao. Đồng hồ là Tuyết Bảo mua cho tôi, không thể để bị bẩn được. Cầm lấy. Đưa dây nịt của anh cho tôi. Em rể, nhiều người như vậy, nhanh lên. Nhiều người quá, không tiện lắm. Mới 10 giây đã hạ gục tinh nhuệ dưới trướng của hổ gia rồi. Quả không hổ danh là người từ Bắc Mãng ra. Một tên đầu bếp mạnh đến vậy sao? Luyện tập chút đi. Anh Lục cẩn thận. Gân cốt đồng loạt kêu vang. Hổ bạo lôi âm. Hổ gia đã bước vào cảnh giới đại tông sư rồi. Đã nói với mày từ lâu rồi, nhưng mày cứ không chịu tin. Hổ gia ra tay thì không chỉ là gãy một cái chân đơn giản như vậy đâu. Chàng rể nhà mày mất mạng chắc rồi. Súng của lão tử đâu? Ai đã lấy trộm súng của lão tử rồi? Thằng nhóc mày dám nổ súng ở Tân Hải sao? Tôi cũng có một quy tắc. Tôi chính là thích phá vỡ quy tắc của người khác. Phục chưa? Phục rồi. Hứa với tôi không được trả thù. Tôi hứa. Còn nữa, không được trả thù vợ tôi, càng không được nhòm ngó tài sản của nhà họ Tô, làm được không? Còn nữa, còn Tô Duệ tôi nữa. Hổ ra, sau này ông cũng không được trả thù tôi. Đúng vậy, còn có anh vợ tôi nữa. Làm được không? Được. Được rồi, anh vợ. Đi thôi. Muốn đi sao? Bây giờ không đi được nữa rồi. Lục Vô Vi,
Mày dám nổ súng ở Tân Hải? Cho dù hôm nay Thiên Vương lão tử có đến, mày cũng không thể bước ra khỏi con hẻm này đâu. Đúng vậy, Lục Vô Vi, tuy mày rất giỏi đánh đấm, nhưng hôm nay mày đã phá vỡ quy tắc. Dựa vào chút tình nghĩa mỏng manh giữa mày và Bắc Mãng cũng vô dụng thôi. Cả Hắc Bạch lưỡng đạo đều đã đến rồi. Anh Lục, chúng ta xong đời rồi. Xem ra hôm nay chúng ta không thể thoát khỏi nơi này rồi. Thật sao? Vậy thì lấy bảo bối lớn của tôi ra đi, cho bọn họ xem. Cái này e rằng không thích hợp đâu nhỉ. Hơn nữa, bọn họ đều là đàn ông, anh có bán thân cũng vô dụng thôi. Nói bậy bạ gì đấy? Tôi nói là bảo bối lớn, không phải của quý. Ở trong túi này. Mông. Giơ nó lên, chúng ta đi. Một cái thẻ rách nát mà muốn dọa chúng tao sợ sao? Các người cũng quá mơ mộng hão huyền rồi đấy. Cái này, đây là long hồn lạnh của tướng quân Huyền Thoại Lục Kình Thương. Thấy lệnh bài này như thấy Lục tướng quân. Thiếu gia phó, hẹn gặp lại nhé. Tạm biệt. Cứ thế thả bọn họ đi sao? Không thả thì làm được gì? Mày có tin không? Long hồn lệnh đã xuất hiện, nếu không thả, đám điên Bắc Mãng kia ngày hôm sau sẽ kéo đến Tân Hải ngay. Đến lúc đó mày có ra đối phó không? Hổ gia yên tâm, mối thù này tôi nhất định sẽ giúp ông báo. Không ngờ Lục Vô Vi lại có lệnh bài của Lục tướng quân. Nhà họ Phó chúng ta có thể vững vàng ngồi trên ngôi vương ở Tân Hải bấy nhiêu năm, tuyệt đối không phải là kẻ tầm thường, bởi vì nhà họ Phó ta có người chống lưng. Hơn nữa, chỉ là một cái lệnh bài thôi, vẫn chưa thể lật đổ trời đất được. Lục Vô Vi, mày cứ chờ đó. Vợ của mày sớm muộn gì cũng là người của tao. Đi, thông báo cho thiếu gia Quách, cứ nói rằng Tân Hải sắp thay đổi rồi, mời người đó trở về chủ trì đại cục. Thiếu gia Quách mà cậu nói, chẳng lẽ là đại thiếu gia của Quách gia, sánh vai với Lâm gia, cùng được gọi là đệ nhất thế gia Yến Thành? Chính là cậu ấy, năm đó cha của Tô Nhược Tuyết, Tô lão ma, từng xưng bá Tân Hải một thời, nhưng cuối cùng lại bị đuổi đi, vĩnh viễn không được quay lại Tân Hải. Thảo nào ngay cả bây giờ, dù đã trở thành thất thành vương, cũng không dám quay về. Còn một chuyện nữa, có lẽ cậu không rõ lắm. Tô Nhược Tuyết lạnh lùng như băng xương, khi còn ở Yến Thành học đại học đã từng theo đuổi thiếu gia Quách. Điều trùng hợp hơn nữa là dự án Hạnh Phúc Lý chính là do thiếu gia Quách ra lệnh cho ta phải giành được. Bọn khốn, chỉ là không ngờ rằng ở giữa lại xuất hiện một tên đầu bếp rách rưới. Bà ơi, bà không biết cháu lợi hại đến mức nào đâu. Cái tên Phó Thiếu Khanh đó suýt chút nữa đã bị cháu dọa cho tè ra quần rồi. Bọn cao thủ mà hắn ta dẫn đến trước mặt cháu còn chẳng dám đánh giám một cái. Cháu xông lên, cháu đấm bồm bốp. Cháu, em thấy không phải là anh lợi hại đâu, mà là thần tượng của em, Lục tướng quân Lục Kình Thương mới lợi hại. Anh rể, lòng hồn lạnh của Lục tướng quân, cho em mượn xem một chút được không? Cầm lấy. Em không ngờ rằng anh lại có mối quan hệ tốt với Lục tướng quân đến mức này. Sao trước đây anh không nói với em? Lòng hồn lạnh của Lục tướng quân ở trong tay anh, sống khiêm tốn luôn là thói quen của anh. Kình Thương, con qua đó rót cho ta một chén trà đi. Này, bà già kia, còn dám sai bảo tôi sao? Bà ơi, cháu không nghe nhầm đấy chứ? Bà gọi anh rể cháu là gì cơ? Không, cháu nghe nhầm rồi. Không, cậu nghe nhầm rồi. Bà ơi, chẳng lẽ cháu cũng nghe nhầm sao? Ghê gớm thật. Tôi hình như đã phát hiện ra một bí mật lớn rồi. Nhà họ Tô nhặt được bảo vật rồi. Anh vừa nghe thấy bà nói gì không? Hình như gọi là Vô Vi thì phải. Bà già này lại tà đạo đến vậy sao? Chẳng lẽ thân phận của lão tử đã bị bại lộ nhanh như vậy sao? Tô Nhược Tuyết, anh cảnh cáo em đấy. Chàng rể này, anh đã nhận định rồi đấy. Sau này em đừng hòng anh ủng hộ em chuyện ly hôn với cậu ấy nữa. Đúng vậy, không ngờ anh rể lại có quan hệ tốt như vậy với Lục tướng quân, ngay cả long hồn lạnh cũng giao cho anh ấy. Ban đầu không biết là ai, lại muốn đuổi cả chị đây ra ngoài nữa chứ. Cái đám cưới mà bà bảo cháu tổ chức ấy, chuyện đó làm đến đâu rồi? Cháu đã nói với anh Lục rồi, anh ấy không muốn tổ chức. Anh ấy muốn kín đáo một chút, nó vẫn còn khá phản đối chuyện hôn lễ, cho nên bà quyết định tổ chức đại thọ cho cháu. Như vậy nó sẽ không có lý do gì để từ chối nữa. Tổ chức đại thọ? Bà ơi, bà còn chưa từng tổ chức đại thọ bao giờ.
Chuyện này có phải hơi quá điên rồ rồi không? Chúng ta sẽ biến tiệc mừng thọ thành tiệc cưới. Phù dâu nhí vẫn mời, rồi mời thêm một đống bạn thân. Tô Duệ, Tô Minh mặc trang phục phù rể. Còn cháu thì sao? Hãy tìm một chiếc váy dạ hội màu trắng, tương tự váy cưới để xuất hiện. Mọi người sẽ tự hiểu ngầm thôi. Bà đỉnh quá, thả like cho bà. Bà ơi, cháu có một mối lo ngại. Cứ nói đi, không sao đâu. Nếu cháu làm như vậy, có phải hơi quá vồ vập không? Cháu cảm thấy hơi giống mấy kẻ bợ đỡ. Sao lại gọi là giống? Vốn dĩ là vậy mà. Bà ơi, chị ơi, chúng ta cứ nói thẳng nhé. Mấy kẻ bợ đỡ ngoài kia, không ai có thể bợ đỡ giỏi bằng chị đâu. Tình yêu ấy mà. Sao phải phân định rạch ròi như thế? Nếu mà phân định rạch ròi được thì còn gọi là tình yêu nữa sao? Bà ơi, cháu phải trịnh trọng, đính chính lại với bà một chút. Chuyện của hai đứa cháu không tính là tình yêu. Nếu không phải vì muốn bà sống thêm vài năm thì cháu đã đá hắn ta từ lâu rồi. Với cái tính khí của cháu, bà không phải là không biết, cháu lại để hắn lộng hành được sao? Tuyết bảo, cháu đúng là cháu muốn bà khóc mất mạng đi sao? Thôi được rồi bà đừng có được lợi rồi còn làm bộ nữa. Vậy thì mấy ngày này bà hãy dùng mối quan hệ của mình, hãy mời tất cả những nhân vật có máu mặt ở Tân Hải đến đây đi. Hoặc là không tổ chức, nếu tổ chức thì phải làm cho thật hoành tráng. Cứ giao cho bà lo. Lát nữa bà ra lệnh một tiếng, bà xem ở Tân Hải kẻ nào không biết điều mà dám không đến tặng quà mừng cho cháu gái bảo bối của bà. Đến lúc đó cháu sẽ gọi cả đám anh em giang hồ đến nữa, cả bạn học của cháu nữa. Tiểu Tuyết, cháu cũng hãy thông báo cho những người quen, người không quen, người thường liên lạc và người ít liên lạc, lần lượt từng người một. Chúng ta đã tổ chức thì phải làm cho mọi ngóc ngách đều biết, để bọn họ đều biết. Còn đã kết hôn rồi, để bọn họ xem rể quý của nhà họ Tô tôi. Đến lúc đó, nếu hắn muốn ly hôn thì chính là tự đoạn tuyệt với nhân dân. Mấy người đang nói chuyện gì vậy? Đoạn tuyệt với nhân dân gì cơ? Không có gì. Chúng tôi đang nói về một số bí mật của phụ nữ, không thể để một người đàn ông to lớn như anh nghe thấy. Đúng. Vậy còn họ thì sao? Bọn họ hả? Bọn họ. Hơn nữa, trong cốc của mấy người có nước không? Nào, uống trà, rót cho họ đi. Anh Lục, anh căn bản không biết, trong lúc đại tiểu thư cùng bà cụ nói chuyện cười đùa, vận mệnh của anh đã sớm bị nắm giữ rồi. Chẳng phải chỉ là một bữa tiệc sinh nhật thôi sao? Cần gì phải rêu rao khắp thế giới, quảng cáo khắp Tân Hải, làm như mọi người đến gặp cô lần cuối vậy. Thứ bảy tuần sau là sinh nhật tôi, hoan nghênh mọi người đến Tân Hải ủng hộ. Chuyện của đại gia tộc chúng tôi, anh không hiểu đâu. Tóm lại một câu, danh dự lớn hơn trời. Tiểu Tuyết, tổ chức sinh nhật lớn như vậy, còn gọi cả nhóm, có phải đang ám chỉ cả lớp đều phải đến Tân Hải hát chúc mừng sinh nhật cô không? Kẻ thù không đội trời chung của cô sao? Lâm Mỹ Phượng với cái giọng khàn như vịt đực của cô muốn hát, tôi còn không muốn nghe đây. Tô tổng uy vũ quá, tôi nhất định sẽ đến. Tô tổng, Quân Thịnh còn thiếu người làm việc vặt không? Công việc của tiểu đệ không thuận lợi, sắp thất nghiệp rồi. Đủ rồi Tô Nhược Tuyết, cô còn giả vờ gì nữa? Người khác không biết đời sống riêng tư của cô, tôi còn không biết sao? Chẳng phải là kết hôn với một tên đầu bếp thối đã giải ngũ rồi sao? Cô đang kiêu ngạo cái gì chứ? Hay là nói đường đường là cựu sinh viên xuất sắc Hoa Khôi Đại học Yến, lại bị tên đầu bếp thối này chỉ trong 1 tháng đã dạy cho nói đầy lời thô tục rồi. Mắng lại cô ta cho tôi. Đầu bếp thì sao chứ? Đầu bếp ăn hết gạo nhà cô ta sao? Anh Lục, hồi đó khi tôi còn ở trường, tôi rất khiêm tốn, rất dịu dàng. Việc mắng chửi người khác quá làm tổn hại hình tượng. Hơn nữa anh cũng biết, từ nhỏ tôi đã ăn nói vụng về rồi. Lỡ như tôi mắng thua, tôi mất mặt không sao? Tôi sợ anh Lục sẽ bị mất mặt. Lâm Mỹ Phượng phải không? 10 vạn chữ Hán của Trung Hoa cũng không đủ để cô đặt tên, cứ nhất thiết phải dùng tên xúc vật. Cô còn tự cho mình là rất văn nghệ, rất cổ phong phải không? Lại còn Mỹ Phượng, cô có biết Phượng là gì không? Đó là một con vật giống đực đấy. Trong nhà cô không có lấy một người có học thức nào nhắc nhở cô phải đổi Phượng thành Hoàng sao? Tên nhóc nhà anh, cái miệng của anh nói năng cho sạch sẽ một chút. Anh có tin tôi xé rách cái miệng anh ra không? Tôi không có tài cán gì khác, nhưng bản lĩnh làm món trà xanh hầm cóc ghẻ, đầu độc mất mạng cái đồ bà Trần như cô thì vẫn có đấy. Anh cứ đợi đấy cho tôi, tuần sau tôi nhất định sẽ đến. Tôi muốn xem thử cái tên đầu bếp nhà anh có bản lĩnh gì. Sân khấu lớn Tân Hải, có giỏi thì cô đến đi. Anh Lục, tôi bảo anh mắng người, nhưng không bảo anh mắng ác liệt như vậy. Người ta là thiên kim của gia tộc đứng đầu Yến Thành đấy. Đậu phộng, sao cô không nói sớm chứ?
Tên đầu bếp thối tha tìm mất mạng. Trung Thiên, đợi đến Tân Hải, anh nhất định phải tìm người xé rách miệng tên đầu bếp đó ra. Một tên vô danh tiểu tốt, xử lý thì xử lý thôi. Trọng tâm của chuyến đi này là giành được dự án Hạnh Phúc Lý. Gia chủ Lâm gia các người dường như rất coi trọng dự án Hạnh Phúc Lý. Nếu ta có thể giành được nó, dâng tặng nó, vậy thì hôn sự liên hôn giữa hai gia tộc chúng ta sẽ thành công. Đến lúc đó, những trưởng lão phản đối chúng ta trong gia tộc chúng ta có thể hoàn toàn ngậm miệng lại, cũng không biết gia chủ tại sao lại để mắt đến dự án ở cái nơi rách nát Tân Hải đó. Đủ rồi. Gia chủ Lâm gia có thể trong vòng 10 năm đưa Lâm gia các người từ một gia tộc nhỏ bé vô danh lên thành gia tộc đứng đầu Yến Thành, là người có năng lực. Bà ấy làm như vậy nhất định có lý do của bà ấy. Cháu dâu của ta sắp đến ngày sinh nhật rồi, cậu đi giúp ta lấy Định Hải Châu và Thừa Thiên Bích từ kho báu Lâm gia ra, mang đến tặng cho cháu dâu của ta. Định Hải Châu này là đồ cưới chuẩn bị cho Lâm tiểu thư mà. Đồ ngu xuẩn, cả Lâm gia này đều là ta chuẩn bị cho Vô Vi. Một tiểu bối Lâm gia cũng xứng được so sánh với cháu trai ta sao? Vâng, gia chủ. Khoan đã, gia chủ có gì căn dặn ta sẽ tự mình đi. Chị đang tìm gì vậy? Chị là mất ví hay sao? Anh rể của em, cái tên đó đã hứa là sẽ đi thảm cùng chị, giờ lại không biết trốn đi đâu mất rồi. Lúc nãy em thấy anh rể đang ở cùng một vệ sĩ. Anh rể của em thật sự quá vĩ đại. Anh ấy lại từ bỏ một dịp có thể phô trương như thế này để âm thầm bảo vệ chị từ phía sau. Bà ơi! Anh Lục, hôm nay là sinh nhật của tiểu thư, sao chúng ta lại ăn mặc như thế này? Ai mà biết Tuyết Bảo lại làm lớn đến vậy. Ngay cả phát sóng trực tiếp toàn cầu cũng được chuẩn bị. Tôi đây bình thường thích sống kín đáo, sợ nhất là ống kính, đặc biệt là ống kính nước ngoài. Bữa tiệc sinh nhật tốt đẹp này sao lại biến thành giống như hiện trường đám cưới vậy? Hiểu, anh là người của Bắc Mãng. Đầu bếp, kẻ thù của một số người quá nhiều. Nếu để một số người biết anh ta vẫn còn sống, e rằng cả Tân Hải sẽ loạn thành một nồi cháo mất. Sao Tô tổng lại đi thảm một mình? Không dẫn anh theo sao? Tôi là không muốn đi. Phụ nữ không thể quá chiều chuộng. Là anh không muốn, hay là Tô tổng cảm thấy dẫn theo một tên đầu bếp đi thảm đỏ rất mất mặt? Theo tôi thấy, tình trạng của hai người sớm muộn gì cũng chia tay thôi. Lục Vô Vi, lên đây với em. Khoan đã, nếu anh đi lên, xung quanh đây có nhiều phóng viên như vậy, còn có cả phóng viên nước ngoài, thân phận của anh sẽ không thể giấu được nữa đâu. Hơn nữa, cuộc sống tự do tự tại của anh sẽ không bao giờ quay lại được nữa. Không quay lại được thì thôi vậy. Vẫn là anh Lục có khác. Đi ra kia. Tô tổng, cô đang phản bội cách mạng đấy. Cô sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Im miệng. Nam nhân kia, cưới tôi thêm lần nữa đi. Chị ơi, chị ngầu quá đi. Quả không hổ danh là đệ nhất mỹ nhân Tân Hải, quả không hổ danh là mỹ nhân rắn rết. Nhược Tuyết, cô giỏi thật đấy. Tô ra quá nuông chiều cái tên con rể ở rể này rồi. Tại sao? Bởi vì tôi không muốn ly hôn nữa. Thế còn anh, tại sao lại đi lên? Ai mà biết được. Tôi nóng đầu nên đi lên thôi. Đậu phộng, không lẽ tôi thích cô rồi sao? Anh Lục, anh nhanh lên đi, chân tôi quỳ đau hết cả rồi. Ái Khanh bình thân. Bà nội, Tô tổng, cô đang thách thức giới hạn của tôi đấy. Chân tê rồi. Gia tộc số 1 Yến Thành, Lâm gia Lâm Mỹ Phượng đến. Gia tộc số 1 Yến Thành, Quách gia Quách Trung Thiên đến. Hai con cóc ghẻ này lại còn bắt đầu nói chuyện yêu đương cơ đấy. Quách thiếu ngài đến rồi. Anh Lục, đánh hắn cho tôi. Sao cô không tự đi? Cô không nghe người ta tự xưng ra thế sao? Nói là gia tộc số 1 kinh thành đấy. Bị kích động rồi sao? Nói cô là cóc ghẻ thì sai sao? Hồi còn đi học ở Yến Thành năm đó, cô theo đuổi chồng tôi. Tại sao chồng tôi không đồng ý? Trong lòng cô không rõ sao? Chẳng phải là vì Tô gia của cô chỉ có thể ở Tân Hải nhỏ bé này xưng vương xưng bá thôi sao?
Cô đúng là con cóc ghẻ, còn muốn ăn thịt thiên nga nữa sao? Còn có chuyện này nữa sao? Trước đây cô từng theo đuổi tên mặt trắng này sao? Vậy tôi nghĩ cuộc hôn nhân này vẫn là... Hồi đó còn trẻ người non dạ. Cô có muốn biết chồng tôi đã đánh giá cô như thế nào không? Tôi không muốn biết. Chồng tôi đã nói rồi, loại phụ nữ như cô chỉ đáng để chơi đùa mà thôi. Bảo anh ấy cưới cô sao? Cô còn lâu mới xứng. Nhưng mà để xứng với một tên đầu bếp thì vẫn thừa sức đấy. Đây là món quà tôi chuẩn bị cho cô Tô đây. Không biết cô Tô có thích không? Chán sống sao? Gia tộc đứng đầu Yến Thành này ra tay cũng quá keo kiệt rồi đấy. Cô biết gì chứ? Hai nhà Quách và Lâm bề ngoài là đang sỉ nhục rể nhà họ Tô, nhưng thực chất là đang sỉ nhục một người coi tên chồng đầu bếp như báu vật. Tô Nhược Tuyết muốn động thủ sao? Hôm nay nếu tôi bị tổn thương một sợi lông tơ ở đây thì ngày mai nhà họ Tô ở Tân Hải chắc chắn sẽ bị diệt vong. Thật ra việc tổ chức sinh nhật điều quan trọng không phải là sự phô trương lãng phí, mà là cô đã nhận được món quà như thế nào, ai đã tặng quà. Nửa năm trước chồng tôi tổ chức sinh nhật, các gia tộc lớn ở Yến Thành đều gửi quà đến, ngay cả đội quân tinh nhuệ hàng đầu của 8 đại chiến thần Bắc Mãng cũng gửi quà mừng. Về tôi sẽ kiểm tra xem kẻ nào ở Bắc Mãng không có mắt đã gửi món quà này, phạt hắn quỳ 3 ngày 3 đêm. Chỉ dựa vào một tên đầu bếp như anh sao? Tô Nhược Tuyết, hôm nay cô sinh nhật, nhận được món quà mừng của Thiên Kim Lâm gia tôi lại còn do chính tay tôi mang đến. Bữa tiệc này của cô cũng coi như không uổng công làm lớn như vậy. Chồng ơi, cô ta bắt nạt em. Tô tổng, không ngại thì xem thêm một món quà khác nữa. Cái này chính là một bản hợp đồng trị giá 10 tỷ mà lần trước tôi mang đến. Chỉ cần nhà họ Tô đồng ý nhường lại dự án khu công trình Hạnh Phúc Lý giao cho Quách thiếu gia, 10 tỷ này nó sẽ là của cô. Nhưng điều kiện tiên quyết là cô phải ly hôn với tên đầu bếp thối tha này trước và kết hôn với tôi. Tô tổng, 2 món quà cô tự chọn đi, nhưng tôi tin rằng Tô tổng sẽ đưa ra lựa chọn của người thông minh. Không thể nào. Căn nhà tồi tàn của anh Lục là nơi anh ấy lớn lên, cũng là nơi anh ấy muốn an dưỡng tuổi già. Cưới anh sao? Đừng nói kiếp này, kiếp sau cũng không thể nào. Tôi thật sự không hiểu nổi, một tên đầu bếp rách nát thì có gì tốt chứ? Thiếu gia Phó, đừng nổi giận, dù sao thì cô ta cũng chỉ là một thứ giày rách bị tôi vứt bỏ mà thôi. Nếu nhà họ Tô không chịu uống rượu mừng mà lại muốn uống rượu phạt, vậy thì Tô gia các người đều phải mất mạng. Mọi người nghe rõ đây. Từ nay nếu có kẻ nào còn dám hợp tác với Tô gia, lấy mạng không tha. Cô nghĩ là hai nhà Quách Lâm lợi hại hay Bắc Mãng lợi hại hơn? Huống hồ các người cũng không thể so với hai nhà Quách Lâm được. Chồng ơi, rút thẻ bài ra, xử chúng đi. Vẫn muốn dùng lại chiêu cũ, lấy một tấm lạnh bài cáo mượn oai hùng sao? Thật sự cho rằng chúng ta không có chút chuẩn bị nào sao? Xét thấy Lục Vô Vi tự ý sử dụng long hồn lạnh của Lục tướng quân. Qua sự cân nhắc kỹ lưỡng của tổ long hồn, hành động này không chỉ ảnh hưởng đến danh tiếng của Lục tướng quân mà còn đi ngược lại mục đích ban đầu khi chế tạo long hồn lạnh của tổ long hồn. Vì vậy, tổ long hồn quyết định thu hồi lại long hồn lạnh của Lục tướng quân. Lục Vô Vi, mau chóng đem long hồn lạnh của Lục tướng quân giao ra đây. Đừng tưởng rằng mày cùng họ với Lục tướng quân là có thể mượn oai hùng của Lục tướng quân để làm càn. Các người bị ngốc hết rồi sao? Các người lại dám để tôi rồi? Các người thật sự muốn thu hồi long hồn lạnh của tôi sao? Nói nhảm với hắn làm gì? Mắt bị mù sao? Trên văn kiện này viết rõ ràng rành mạch, còn không mau giao long hồn lạnh ra đây. Nếu tôi không giao thì sao? Tôi đã hứa với người khác rồi. Người còn lạnh bài còn. Tao thấy mày là không dám giao thì có. Mày sợ sau khi giao ra Phó thiếu sẽ ăn sạch mày đến cả xương cũng không còn chứ gì. Lục tướng quân giao long hồn lạnh cho mày có lẽ là quyết định sai lầm duy nhất mà ngài ấy đã làm trong đời. Thẻ bài này là do Lục tướng quân giao phó cho chồng tôi. Các người dựa vào đâu mà thu hồi? Các người đã xin ý kiến của Lục tướng quân chưa? Còn anh, Phó Thiếu Khanh, anh dựa vào đâu mà nghi ngờ tướng quân? Chẳng lẽ anh nghĩ anh còn
có tầm nhìn hơn, biết nhìn người hơn Lục tướng quân sao? Tôi nói này Tô tổng, tôi khuyên cô đừng nhúng tay vào vũng nước đục này, ngoan ngoãn giao dự án Hạnh Phúc Lý ra đây, rồi gả cho tôi, làm vợ hiền mẹ tốt cho tôi cả đời. Tôi thà gả cho heo cũng không gả cho anh. Còn cô nữa, Lâm Mỹ Phượng, cô chỉ là một bình hoa di động, không có Lâm gia thì chẳng là gì cả. Đồ xúc sinh, mày dám đánh tao? Cô dám ức hiếp Tuyết Bảo của ta cùng lắm chỉ tát cô một cái thôi. Nếu cô dám mắng ta đây sẽ xé miệng cô ra đấy. Anh Lục Uy Vũ, lui xuống, chuyện khoe mẽ cứ để tôi lo. Được. Các người thật sự muốn tấm thẻ này sao? Không phải muốn, mà là thu hồi. Chỉ cần ta lấy được tấm long hồn lạnh này, có Lục tướng quân bảo chứng, chẳng phải có thể hoành hành khắp Hoa Quốc sao? Phó Thiếu Khanh, cậu sẽ không nghĩ rằng ta không còn tấm thẻ này bên mình thì cậu có thể xử lý được ta và rửa sạch nỗi nhục trước đây chứ? Đúng vậy, đây chẳng qua chỉ là một tấm thẻ bình thường. Hơn nữa, nếu đưa đến trạm thu mua phế liệu còn không đổi được 100 đồng. Vậy mà lại khiến các người hao tâm tổn trí, tốn công tốn sức làm loạn lên. Còn nữa, tập tài liệu trên tay cậu có dấu của tổ trưởng tổ Long Hồn Đồng Thế Kim đóng không? Có phải chính ông ta đích thân ra lệnh cho cậu, bảo ngươi đến tìm ta lấy lại long hồn lạnh bài không? Hỗn xược, dám gọi thẳng tên húy của ngài Đồng. Việc có được gọi tên húy của ông ta hay không không phải do cậu quyết định. Bây giờ gọi cho Đồng Thế Kim đi. Cậu không muốn gọi hay là không dám gọi? Nếu cậu không gọi, ta sẽ gọi. Chẳng lẽ tên nhóc này thật sự quen biết ngài Đồng sao? Thu hồi long hồn lạnh của Lục tướng quân là mệnh lệnh do chính ta hạ xuống. Chú họ, chú đến rồi. Ông là ai? Ông có tư cách gì để thu long hồn lạnh của Lục tướng quân? Ta là phó thủ lĩnh của tổ Long Hồn. Quách Hạo, cậu nói xem ta có tư cách hay không? Ngay cả ta cũng không quen biết, hèn chi mãi mãi chỉ là phó thủ lĩnh. Quách đại nhân cần thiết phải quen biết một tên đầu bếp rách nát như cậu sao? Còn không mau giao long hồn lạnh ra đây. Chẳng lẽ còn muốn ta tự mình động thủ sao? Muốn dựa hơi Lục tướng quân? Một tên đầu bếp rách nát như cậu cũng xứng sao? Nếu các người đều cho rằng ta không chịu giao long hồn lạnh này ra là muốn dựa hơi Lục tướng quân, muốn dùng đặc quyền không thuộc về ta, vậy thì ta cứ giao nó ra là được. Tô Nhược Tuyết không có long hồn lạnh, lát nữa cái tát đó ta sẽ trả lại cho chồng cô thật tốt. Mày có ý gì? Tấm thẻ này trong mắt các người có lẽ là thứ bảo vệ sự bình an cho tao, khiến các người phải kiêng dè. Nhưng trong mắt tao, tấm thẻ này thấm đẫm máu tươi của toàn bộ Bắc Mãng chiến bộ. Nó chưa bao giờ thuộc về một mình Lục Kình Thương, mà là của toàn bộ Bắc Mãng. Tao mang nó bên mình chỉ là để giữ lại một kỷ niệm, nhắc nhở chính mình từng là một thành viên của Bắc Mãng. Điều tao muốn nhắc nhở mày là nếu không có tấm thẻ này, tao có thể sẽ quên mất tao từng là một thành viên của Bắc Mãng. Mày biết đấy, những kẻ xuất thân từ Bắc Mãng đều có tính khí rất lớn. Nói ra nghe như khoác lác, nhưng mà tấm thẻ này chưa bao giờ là để bảo vệ sự an toàn của tao, mà là sự an toàn của mày. Cho dù mày là thiếu gia của gia tộc đứng đầu thì sao chứ? Dù cho mày có đến, cũng phải ngoan ngoãn quỳ xuống trước mặt tao mà hát bài chinh phục. Thiếu gia Quách bị phế rồi. Trung Thiên, anh không sao chứ? Anh thế nào rồi? Đây còn là Lục Vô Vi mà tôi quen biết sao? Quá bá đạo, đây chính là phong thái của một đời tướng quân huyền thoại sao? Gia tộc đứng đầu Yến Thành, gia chủ Quách gia đến. Cái gì? Gia chủ Quách gia ở Yến Thành lại đích thân đến Tân Hải nhỏ bé này sao? Nghe nói Quách gia và Lâm gia sắp kết thông gia. Chàng rể này quá bốc đồng rồi, mất mạng chắc rồi. Đừng sợ, Tô gia sẽ cùng anh gánh vác. Đại ca, Tiểu Thiên bị người ta phế rồi. Chính là hắn chính là con rể của Tô gia, một tên đầu bếp rách nát. Chú Quách chính là tên này. Lấy mạng hắn đi, nhất định phải lấy mạng hắn. Không ngờ ở một Tân Hải nhỏ bé lại có kẻ dám làm hại con trai ta. Kính chào Quách gia chủ, chồng tôi có hơi bốc đồng, nhưng là lệnh công tử vô lễ trước, chúng tôi có thể bồi thường. Ta thấy là chôn cùng thì đúng hơn. Từ nay về sau, Tân Hải không còn Tô gia tồn tại nữa. Thông báo xuống, sau 3 ngày nữa ta muốn thấy Tô gia tan cửa nát nhà, diệt môn, tất cả tộc nhân không được sót lại một ai. Khẩu khí lớn thật đấy, chỉ một câu nói là có thể định đoạt sinh tử của người khác, quyết định sự tồn vong của cả một gia tộc. Ngay cả ta cũng không dám nói ra lời như vậy. Ông nghĩ mình là Diêm Vương sống sao? Trong mắt ông còn có vương pháp hay không? Vương pháp, lời của ta chính là vương pháp.
bầu trời Hoa Quốc. E rằng ông không che được đâu. Bà Tô, ta khuyên bà tốt nhất là đừng nhúng tay vào chuyện này nữa. Có lẽ Quách gia chủ còn có thể nể tình bà đã lớn tuổi rồi mà tha cho bà một mạng. Cậu trai trẻ, cậu không thật sự nghĩ rằng đã nắm chắc Tô gia chúng ta trong tay rồi chứ? Bà già, bà muốn mất mạng sao? Bà già, đừng nói là bà định lôi cái tên con trai bất tài của bà ra để nói chuyện đấy nhé. Cái thứ thất thành vương khốn kiếp gì chứ? Mở to đôi mắt chó của cậu ra mà nhìn cho rõ đi. Trên đây viết chữ gì? Tô Tiểu Long. Tô Tiểu Long là ai? Tô Tiểu Long chính là người sáng lập tổ chức Long Hồn Tổ, cũng là người tạo ra Long Hồn Lạnh. Khối Long Hồn Lạnh này là khối đầu tiên của Hoa Quốc. Ta tự tay chế tạo cho mình. Mấy khối phía sau đó đều là Azure theo. Trời ơi, bà lão này lại lợi hại đến vậy sao? Lục Kình Thương tuy đã mất mạng, nhưng dư uy vẫn còn. Một mụ già lầm cầm, đáng là gì chứ? Bà đây cầm khối lệnh bài này không phải để đè bẹp ai, chỉ là để chứng minh thân phận của một người. Ai? Chính là hắn, con rể nhà họ Tô của ta. Dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào việc hắn tên là Lục Kình Thương. Bà ơi, bà nói ai là Lục Kình Thương? Bà lão này tự mình bại lộ còn kéo ta theo. Thôi bỏ đi, ta không giả vờ nữa, ta công khai luôn. Lão tử chính là tướng quân số 1 Hoa Quốc, Lục Kình Thương. Lục Kình Thương lại chưa mất mạng. Bắc Mãng thiếu soái Long Phi dẫn theo 8 đại chiến thần của Bắc Mãng đã đến. Thủ lĩnh, anh, xảy ra chuyện rồi. Tin tức anh giả mất mạng không thể giấu được nữa. Các tổ chức lớn trên thế giới đều tuyên bố muốn tìm anh báo thù đấy. Thôi vậy, ta mới sống yên ổn được vài ngày thôi mà. Ta dễ dàng lắm sao? Chào Tô đại nhân. Được rồi, đừng bày ra mấy thứ khách sáo này nữa. Còn không mau đi, lát nữa thằng nhóc danh này không biết sẽ trả thù ta thế nào đâu. Thế giới này thật quá huyền ảo rồi. Người từng mất mạng, tướng quân truyền kỳ Lục Kình Thương, lại là anh rể của ta. Đi thôi. Hóa ra các người đã sớm quen biết nhau rồi. Các người liên thủ lừa gạt ta đúng không? Ta mới sống yên ổn được vài ngày thôi mà. Ta dễ dàng lắm sao chứ? Anh, đây đều là sự sắp xếp của cấp trên. Anh biết đấy, em chỉ là người làm công thôi. Anh ngàn vạn lần đừng làm khó em nữa. Bà Tô đã nói rồi, Giao Long há có thể đùa giỡn ở nước nông. Nghỉ ngơi xong rồi thì lại lên đường thôi. Được rồi, vậy xử lý đám khốn này thế nào? Cầu xin Lục tướng quân tha cho Quách gia một lần. Ông không phải rất lợi hại sao? Ông không phải nói ông là Diêm Vương sống sao? Lục tướng quân, ngài cứ xem ta như một cái rắm, thả ta đi là được rồi. Long Phi mưu sát thủ lĩnh Bắc Mãng là tội danh gì đây? Tội đáng chu diệt. Người đâu? Mau đưa bọn chúng áp giải xuống. Không, không thể nào. Không phải rất thích nhảy nhót sao? Giờ sao không còn điên cuồng nữa? Vừa nãy còn mở miệng ra là phế vật, gọi chồng tôi. Bây giờ cô có gan thử gọi thêm lần nữa xem. Cô phải vì sự vô lễ vừa rồi của mình mà xin lỗi chồng tôi. Tôi là thiên kim của Lâm gia đấy. Cho dù anh là Lục Kình Thương thì sao chứ? Anh có thể làm gì được tôi? Anh đừng quên, mọi lời nói và hành động của anh bây giờ đều đại diện cho Bắc Mãng đấy. Hãy chú ý đến hình tượng của mình đi. Kể từ hôm nay, cô sẽ không còn là gì nữa. Gia chủ đại nhân, sao ngài lại đến đây? Dì út, sao dì lại đến đây? Dì út, gia chủ đại nhân là dì út của anh sao? Tất cả những thứ này là dì út chuẩn bị cho cháu. Đồ ngu xuẩn, cả Lâm gia này đều là do ta lập ra vì vô vi. Kể từ hôm nay, ta tước đoạt tất cả những gì mà cô có được ở Lâm gia. Cút đi. Lục vô vi, anh quay lại đây cho em. Tuyết Bảo, em tha cho anh đi. Hôm nay đã là lần thứ 8 rồi. Eo, không được. Bà đã nói rồi, phải trước khi anh về Bắc Mãng để lại một đứa con nối dõi cho Tô gia. Xin hỏi, đây có phải nhà Lục Kình Thương không? Nhanh vậy đã tìm đến tận cửa rồi sao? Tuyết Bảo, em pha sẵn kỷ tử đợi anh. Anh đi rồi sẽ về ngay.